Thành Hoa Viên do nữ nhi cai quản và Thành Huyền Hổ do nam nhân lãnh đạo. Hai thành này vốn có nhiều mâu thuẫn với nhau. Sau một trận chiến ác liệt, Thành Huyền Hổ đã thua cuộc. Họ phải cử thiếu chủ Hàn Thước đến kết thân để giữ hòa bình với Thành Hoa Viên. Những người phụ nữ trong Thành Hoa Viên khi thấy kiệu của Hàn Thước đến đây thì bắt đầu tỏ thái độ. Họ cho rằng Hàn Thước không xứng đáng ở đây. Tuy Hàn Thước khá khôi ngô tuấn tú nhưng vẫn bị mọi người cười chê và dè bỉu. Lúc này ở Thành Huyền Hổ, tam công chúa Trần Thiên Thiên, một cô gái xinh đẹp đang phi ngựa dạo chơi trong thành. Sau lưng cô là cả đám tùy tùng. Bỗng nhiên có một tên đẩy xe hàng ra cố tình chặn đường của cô. Theo quán tính cô lao mình về phía trước. Đúng lúc này Hàn Thước trong kiệu phi ra đỡ lấy cô ngay trên không. Tất cả đều là kế hoạch của Hàn Thước. Anh đã lập nên một màn anh hùng cứu mỹ nhân để lấy lòng tam công chúa nhằm chiếm đoạt Long Cốt, bảo vật của Thành Hoa Viên, vì Long Cốt có thể chữa bách bệnh. Thiên Thiên vừa được giúp đỡ nhưng không cảm ơn mà chỉ hỏi tên người kia. Biết là Hàn Thước đến ở rể, Thiên Thiên càng cao ngạo. Cô kêu người hầu cho Hàn Thước tắm rửa sạch, nằm nghiêng ráo nước rồi đưa đến phòng của cô. Mặc cho người hầu giải thích rằng phải có ý kiến của thành chủ mới được manh động, nhưng Thiên Thiên mặc kệ, đã mê trai thì đầu thai mới hết. Hàn Thước vẫn đứng một bên không nói lời nào. Mãi đến khi Thiên Thiên leo lên ngựa thì anh mới hỏi tên tuổi của cô. Sau khi biết tên của Thiên Thiên, Hàn Thước lại giả vờ phát bệnh nằm ra giữa đường để tránh phải lên giường với Thiên Thiên, nhưng cô vẫn không thay đổi quyết định của mình. Tất cả những việc trên đều do Tiểu Thiên ngoài đời viết lên. Cô vẫn đang say sưa với câu chuyện của mình thì nhận được một cuộc gọi của giám đốc Trương để nói về chuyện kịch bản. Cô liền đến phim trường để thảo luận với diễn viên về kịch bản nhưng bị làm ngơ. Về đến nhà cô gọi lại cho giám đốc Trương để phàn nàn nhưng khi thấy tiền được chuyển vào tài khoản cô lại hạ giọng nhẹ nhàng. Tiểu Thiên lại quay về với câu chuyện của mình. Cô viết ngày viết đêm viết cả khi bị ốm đến nỗi mệt quá mà ngất đi. Sau đó cô tỉnh lại trong hình hài của nhân vật Thiên Thiên trong chính câu chuyện của mình. Lúc này cô vẫn chưa nhận ra bản thân đã xuyên không vào câu chuyện. Vẫn còn đang ngỡ ngàng thì một đám người từ đâu ra cúi chào cô. Đến khi nhận thức lại thì cô đã ở trong câu chuyện của chính mình. Đang ngơ ngác thì tên hầu lại đến báo đêm nay là lễ thành hôn của cô, khiến cô càng ngơ ngác hơn. Hàn Thước lúc trước cứu nhầm Thiên Thiên nên bị ép hôn. Anh không quan tâm người đấy là ai mà chỉ mong lấy Long Cốt về cho bản thân mình. Bên này Tiểu Thiên trong cơ thể Thiên Thiên vẫn chưa biết xử lý như thế nào. Cô nghĩ nếu cô cứ như kịch bản ngoài đời thực thì không biết có về được không. Tên người hầu bên cạnh thì cứ lải nhải về hôn sự làm cô càng đau đầu thêm. Cô nghĩ chỉ cần uống rượu với Hàn Thước và chết là có thể trở về đời thực nên đã cho người hầu bỏ hết những thứ không liên quan. Nhị quận chúa Trần Sở Sở là tỷ tỷ của Thiên Thiên đã tùy ý cho Thiên Thiên quyền quyết định chuyện của cô. Cô cũng không quan tâm đến Hàn Thước. Thiên Thiên còn nói thành chủ không cần đến. Thành chủ vẫn tưởng do Thiên Thiên từ bé đã khó bảo nên giờ thấy lễ nghi rườm rà, vì vậy bà cũng không quan tâm cho lắm. Đêm tân hôn, Hàn Thước ngồi nghe những quy tắc của Nam Nhi Hoa Viên. Những quy tắc này anh đã nghe chán cả ra rồi. Anh còn biết cả tập tục khăn che mặt của nam nhân. Ai tháo khăn che mặt thì nam nhân phải đi theo người đấy. Đến khi đánh dấu thủ cung xa, đánh dấu trinh tiết lên tay thì Hàn Thước không chịu được những luật lệ này nữa. Anh giật khăn che mặt xuống quát tháo người hầu. Đang căng thẳng thì Thiên Thiên đi vào. Hàn Thước lấy khăn che mặt và cho người hầu ra ngoài. Cô đang định nói đến việc uống rượu mừng thì Hàn Thước lại nói trước cô. Anh lấy ly rượu rồi cho thứ gì đó vào chén. Cô cũng muốn uống rượu vì nghĩ rằng uống xong là có thể trở về thực tại. Vừa nâng ly rượu lên thì Hàn Thước lại bị ho. Lúc này Hàn Thước nhanh tay đổi ly rượu của mình sang cho Thiên Thiên. Khi quay lại để uống rượu thì Hàn Thước lại bất giác ho thật. Vì vậy Thiên Thiên đã tháo vải che mặt của Hàn Thước ra. Lúc này cô nhìn kỹ thì thấy anh giống hệt tên diễn viên làm ngơ cô ngoài đời thực, vì vậy cô cứ nhìn chằm anh. Hàn Thước tưởng cô biết chuyện anh giở trò với ly rượu nên hỏi cô biết bên trong có độc à. Ai ngờ Thiên Thiên lại hỏi ngược lại khiến Hàn Thước cũng cạn lời. Thiên Thiên lại lấy 2 cốc rượu trộn vào nhau. Hàn Thước thấy chuyện của mình đã bị lộ thì cũng không dám uống rượu. Thiên Thiên bèn gọi người hầu vào. Hàn Thước định lấy đũa động thủ nhưng lại rụt tay lại. Cô lệnh cho người hầu treo Hàn Thước lên vì nghĩ Hàn Thước hạ độc cô. Nhưng khi cô uống cả 2 chén rượu đều không sao. Sau đó cô cúi xuống sát mặt với Hàn Thước. Anh tưởng cô định làm gì, ai ngờ cô lại hôn vào môi của anh làm anh bất giác đẩy ra. Thiên Thiên lại cười phá lên, sau đó thì như bị trúng độc lao đến sờ ngực Hàn Thước rồi ngất đi. Người hầu tưởng cô bị trúng độc thật lao vào bao vây lấy Hàn Thước. Ở Bách Hủy Hàm Anh, Thiên Thiên tỉnh dậy sau cơn say do một chén rượu chứ không phải do bị trúng độc. Vừa tỉnh dậy cô liền véo tai tên người hầu và thắc mắc sao mình chưa trở về thế giới thực. Cô cho rằng Hàn Thước đã đổi chén rượu độc. Cô nghĩ chỉ cần cô chết là có thể trở về thế giới thực nên đã thử nhiều cách nhưng rồi vẫn không dám ra tay. Cô lại nghĩ đến kịch bản mình đang viết liền hỏi về Hàn Thước. Biết được anh sắp bị khử do sự việc đêm qua, cô liền chạy đến chỗ mẫu thân để xin miễn tội cho Hàn Thước. Trong nhà lao, Hàn Thước quyết định sẽ tấn công Hoa Viên và bỏ qua mục tiêu Long Cốt của mình. Thiên Thiên vẫn đang cố giải thích với mẹ rằng Hàn Thước không có ý đồ gì, nhưng trước giờ Thiên Thiên vốn tử lượng cao, nay mới uống một chén đã say nên chẳng ai tin. Mẹ cô tức giận giải thích cho cô nghe về quan hệ giữa hai thành Huyền Hổ và Hoa Viên. Bà cho rằng Hàn Thước đến đây là có mưu đồ. Việc cô cướp hôn đã bị cả thành biết nên giờ tỷ tỷ của cô là Sở Sở cũng chẳng thể thành hôn với Hàn Thước. Thấy thế cô bèn giả vờ cô đã mang thai với Hàn Thước để xin mẹ tha tội cho hắn. Hàn Thước được thả ra và còn được ban cho nhiều lễ vật, nhưng anh chẳng thích món nào. Thiên Thiên ngồi một bên phì cười vì những món đồ buồn cười ấy. Cô còn cho rằng đứa con giả trong bụng phải đặt tên theo họ của mẹ. Tên người hầu của Hàn Thước thấy thế bèn hỏi sao lại lấy họ của mẹ. Cô lại đưa ra một loạt điều phải phụ thuộc vào cô nên phải lấy họ của cô. Hàn Thước vẫn quyết định làm theo kế hoạch. Anh cho người hạ độc vào chén lưu ly của Thiên Thiên. Đến bữa ăn, Thiên Thiên còn bắt Hàn Thước gắp thức ăn vào thìa của mình. Anh thấy cô ăn thì mừng thầm.
nhưng không ngờ người hầu lại bưng lên rất nhiều chén lưu ly khác khiến anh ngỡ ngàng. Thấy thế anh gắp hết các món cho cô ăn. Hành động của anh khiến cô nghi ngờ anh đã hạ độc nên lại đưa thức ăn cho anh. Hai người cứ đưa đẩy qua lại một hồi, cuối cùng anh liền hất tung cả bàn ăn lên. Về tới phòng, Hàn Thước liền trách người hầu sao có nhiều chén lưu ly như thế. Tên người hầu cũng không biết phải giải thích như thế nào. Sau khi bị hất tung cả bàn ăn, Thiên Thiên liền đến chỗ mẹ ăn ké. Cô động đến món nào cũng bị mẹ ngăn lại vì bà cho rằng những món đó không tốt cho cô và em bé. Đang với đồ ăn, cô lại để lộ vết thủ cung sa ở tay khiến mẹ cô phát hiện cô không hề mang thai. Bà đã mắng cô tội nói dối để cứu Hàn Thước, sau đó liền cho người gọi anh vào. Cô đành phải nói cô rất yêu anh nên mong mẹ tác hợp cho hai người, sau đó nhanh chân chạy về. Mẹ cô đã chuẩn bị một đống đồ chơi trẻ con vì mong muốn có cháu. Thiên Thiên nghĩ đến kịch bản ngoài đời thực, cô lại cho rằng chỉ cần anh và Sở Sở yêu nhau thì cô có thể trở về đời thực. Nghĩ vậy cô liền tìm đến ba người kể chuyện thời xưa nhờ họ viết kịch bản để giúp Sở Sở và Hàn Thước đến với nhau. Biết Sở Sở sẽ đến giáo ty phường, kỹ viện của Hoa Viên, cô bèn dắt Hàn Thước đến đây để tìm ra người đàn ông có tài nghệ nhất của thành Hoa Viên. Anh được sắp xếp so tài với Tô Mộc, một tên đàn ông ẻo lả nhưng đàn rất hay. Người hầu của Hàn Thước bỗng đi ra ngoài ra ám hiệu với người của phe mình chờ lệnh sẵn sàng ra tay. Hàn Thước thấy tên kia đàn thì cũng rút kiếm ra múa, cánh hoa bay tung tóe tạo ra một cảnh tượng rất đẹp. Bỗng anh cầm kiếm lao tới chỗ Thiên Thiên. Khi thanh kiếm sắp lao về phía Thiên Thiên thì Sở Sở bỗng bay đến so tài kiếm thuật với anh. Sở Sở cho rằng anh không biết phép tắc nên đã buông lời giáo huấn anh. Chưa dứt lời thì Hàn Thước lại cầm kiếm lao về phía Sở Sở để tiếp tục đấu kiếm. Đang đấu thì Hàn Thước bỗng lên cơn đau tim. Nhân cơ hội này Sở Sở liền lột áo của Hàn Thước ra. Thấy vậy người của Hàn Thước cũng định ra tay nhưng Thiên Thiên lại kêu dừng tay khiến người của Hàn Thước cũng rút lui. Cùng lúc đó Bùi Hằng, hay còn được gọi là Bùi Ti Học, một người Thiên Thiên rất ngưỡng mộ, cũng bước vào. Mọi người đều say mê nhìn anh ta. Bùi Hằng hỏi vì sao Hàn Thước lại quần áo không chỉnh tề. Thiên Thiên vội nhặt áo của Hàn Thước ở dưới đất đưa cho anh và đuổi mọi người xung quanh về. Cô muốn giúp Hàn Thước và Sở Sở làm hòa với nhau. Bùi Hằng lại gọi cô ra nói chuyện riêng. Anh nói thẳng anh không thích cô, anh cũng không quan tâm tới hôn ước của cô và anh. Anh khuyên cô nên coi trọng Hàn Thước, đừng xúc phạm anh ta. Thiên Thiên nghe Bùi Hằng nói thế thì bật khóc. Cô bày ra vẻ mặt mình rất thích anh và mong muốn được trở về nhà để xin lỗi chuyện của Hàn Thước. Đêm đến Thiên Thiên tới phòng của Hàn Thước. Khi cô đứng bên ngoài phòng suy nghĩ thì có một đám thích khách đã chờ sẵn. Cô vào phòng xin lỗi anh về chuyện hồi sáng ở giáo ty phường nhưng anh không tin cô đến để xin lỗi. Cô cũng không còn cách nào để chứng tỏ sự hối lỗi của mình, liền cởi lớp áo ngoài như anh bị lột sáng ngày. Hàn Thước chỉ biết quay mặt đi. Anh chê cô mặt dày vô liêm sỉ. Cô nghĩ sáng này anh còn bị nhiều người thấy nên định ăn mặc hở hang chạy ra phố, nhưng anh nghĩ cô là nữ nhi lại thêm đám thích khách của anh ở bên ngoài, anh liền gọi cô lại. Bên ngoài mấy tên thích khách cảm thấy khó hiểu, bó tay chấm cơm. Để bù đắp cô định cởi thêm một lớp áo nữa. Đang cởi thì Hàn Thước lấy chiếc chăn trên giường trùm lấy người cô. Cô tưởng anh định giở trò nên la toáng lên. Cô vừa hét lên thì Hàn Thước lùi ra xa. Anh cho rằng cô có quan hệ mập mờ với Bùi Hằng. Cả cái đứa con giả trong bụng cô cũng là của Bùi Hằng. Anh đang nói thì Thiên Thiên bỏ chiếc chăn ra làm lộ vết thủ cung sa vẫn còn ở trên tay. Lúc này anh nhận ra cô không hề mang thai, chỉ biết gãi đầu hỏi cô sao không có thai. Cô liền giải thích cô giả vờ có thai để cứu anh khỏi tay mẫu thân. Sau khi biết cô đã cứu anh, Hàn Thước vẫn không cảm ơn cô một lời. Cô ra điều kiện với anh. Khi ở ngoài thì theo luật của thành Hoa Viên, còn khi chỉ có hai người thì theo luật của thành Huyền Hổ. Cô sẵn sàng nghe lời anh. Đúng là không có gì quý hơn bản tính hám trai vì nó tạo động lực cho ta suy nghĩ mỗi ngày. Anh thấy thế thì vô cùng ngạc nhiên, im lặng ngầm đồng ý với cô. Cô mặc áo sau đó đi ra ngoài. Anh nghĩ đám thích khách của mình bên ngoài sẽ ra tay, liền lấy chiếc chăn phi ra ngoài đỡ hết tên bắn tới. Thấy mũi tên ở ngay dưới chân mình, Thiên Thiên liền nhận ra ý tốt của Hàn Thước. Cô cảm ơn anh rồi trở về. Cô lại tìm đến chỗ ba người kể chuyện lần trước, hỏi về việc giúp Sở Sở và Hàn Thước đến với nhau và làm cách nào để cô lấy được lòng tin của anh. Lúc này cả Sở Sở và Hàn Thước đều nhận được thư đến Hà Thành vào giờ tí. Cả hai bức thư đều do Thiên Thiên gửi đến. Đến giờ tí cô đến Hà Thành trước rồi đứng một bên nhìn. Lúc sau Hàn Thước và Sở Sở đều chèo thuyền đến. Cô nghĩ Hàn Thước sẽ bị bắt, lúc đó cô ra giải thích sẽ cứu được anh và có được lòng tin. Nhưng khi cô chạy lại thì không thấy Hàn Thước đâu, lại còn bị nghi là kẻ thù. Cô biết ngay cô đã bị Hàn Thước chơi xỏ. Cô bèn nói cô đến đây để ngắm trăng sau đó rời đi. Thì ra Hàn Thước đã biết kế hoạch của cô nên đã tương kế tự kế. Lúc về gặp Hàn Thước ở ngoài, Thiên Thiên liền trách anh sao đi lượn một vòng làm cô bị nghi. Còn anh thì trách cô âm mưu hãm hại anh. Thấy cô bị thương ở cổ, Hàn Thước cũng quan tâm hỏi han cô. Cô lấy cớ vì muốn cứu anh nên bị thương rồi rời đi. Hàn Thước nghĩ cô đã thích mình nên anh cũng thấy cô dịu dàng hơn. Sở Sở đang bị thành chủ trách tội vì việc bứt dây động rừng. Cô cũng không biết phải giải thích thế nào. Hôm sau đến chỗ học của Hoa Viên, Thiên Thiên vẫn đang nghĩ cách để trở về thế giới thực. Cô nghĩ chỉ cần Hàn Thước và Sở Sở đến được với nhau thì cô có thể trở về. Thấy mình đang ngồi cạnh Sở Sở, cô liền gọi Hàn Thước đến ngồi chỗ của cô để tác hợp cho Hàn Thước và Sở Sở. Người khác lại nghĩ cô muốn ngồi gần Bùi Hằng nên cố ý nói xấu cô. Hàn Thước nghe thấy thế liền ôm cô lại chỗ cũ. Cô lại cho rằng anh ngốc không hiểu ý của mình. Bùi Hằng là người dạy học cho các công chúa ở đây. Anh giải thích một loạt về tài nghệ của một thành chủ tương lai cần có. Bùi Hằng ra một vế thơ, sau đó giải thích về luật thơ vần thơ. Mọi người ai cũng giải được, đến Lâm Thất thì cô không biết trả lời. Thiên Thiên chê cười cô. Lâm Thất cá cược với Thiên Thiên. Nếu Thiên Thiên đối được thì Lâm Thất sẽ đi dọn nhà xí, còn nếu không thì cô phải đi. Thiên Thiên thì cũng không muốn đôi co với Lâm Thất nên không cá cược.
Hàn Thức ngồi một bên lại cá là cô có thể đối được. Cô đành đưa ra vế đối nhưng Lâm Thất không cho là đúng nên cô đưa thêm 2 vế đối nữa, tất cả đều được cho qua. Lâm Thất cá cược thua phải đi dọn nhà xí. Bùi Hằng khen cô học hành tiến bộ còn cô chỉ say sưa ngắm Bùi Hằng. Hàn Thức thấy cô ngồi ngắm Bùi Hằng thì lên ngăn lại. Lâm Thất trở về tức giận quát tháo mọi người ở giáo ty phường. Cô còn đánh cả Tô Mộc người mà Thiên Thiên hay tìm khi đến giáo ty phường. Tô Mộc bị đánh liền chạy đến chỗ Thiên Thiên mách lẻo. Đàn ông mà nhìn ẻo lả hơn đàn bà. Sau khi nghe chuyện của Tô Mộc nói với mình, Thiên Thiên quyết định đến nói chuyện ra nhẽ với Lâm Thất. Hàn Thức nhớ Thiên Thiên nên đem con ngựa đồ chơi sang tặng cho cô. Không ngờ cô đã cùng Tô Mộc đến giáo ty phường. Anh lên cơn ghen hất vỡ con ngựa đồ chơi. Cô đến chỗ của Lâm Thất nói chuyện muốn mua lại Tô Mộc để trả tự do cho anh. Hàn Thức đứng sau nghe được thì biết cô mua Tô Mộc không phải để mua vui. Cô còn thêm lời bênh vực anh. Nghe thấy thế Hàn Thức bỗng thấy Thiên Thiên rất thú vị, dễ thương, ngoan ngoãn. Anh đến chỗ thành chủ lấy cớ bệnh tim một mình không phục vụ được công chúa để xin cho thêm nhạc công ở giáo ty phường vào cùng. Thiên Thiên về phủ thấy người của giáo ty phường ở phủ mình thì không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Thấy thế cô càng trêu tức Lâm Thất khiến Lâm Thất tức giận bỏ đi. Đến khi nghe Lâm Thất nói Hàn Thức bỏ cả tự trọng để xin người của giáo ty phường vào phủ thì cô lại cười anh. Thì ra anh xin cho của người giáo ty phường vào phủ vì có mục đích. Anh làm vậy để gặp được nội gián Thành Huyền Hổ gửi vào. Gặp lại người của mình Hàn Thức không quan tâm đến chuyện binh lương mà lại hỏi chuyện Thiên Thiên. Hàn Thức nghe được Thiên Thiên mua đàn cổ tặng mình thì rất vui dù không biết đàn. Vừa nói xong thì cô đem đàn đến nhưng lại đi qua chỗ Bùi Hằng khiến anh tụt cả hứng. Ấy thế mà Bùi Hằng lại tỏ ra không thích đàn. Sau một hồi nói chuyện, đến khi Thiên Thiên ra khỏi cửa Bùi Hằng lại đánh đàn. Khi Thiên Thiên đang nghe Bùi Hằng đàn thì cô bất ngờ bị Lâm Thất đánh lén. Cô trở về phủ với cánh tay bị đau. Hàn Thức thấy thế lại thêm lời châm chọc cô. Anh giả vờ đến sát chỗ cô như sắp hôn nhưng khi cô nhắm mắt anh lại bẻ khớp cho cô. Sau khi được bẻ lại khớp cô muốn đi dạy dỗ lại Lâm Thất, nhưng nghĩ lại cô đã bỏ qua cho Lâm Thất. Hàn Thức bị tên người hầu đi theo lải nhải những việc anh cần làm nhưng anh không quan tâm mà nghịch trái cam. Anh nghịch trái cam như đang chơi đùa với Thiên Thiên bỏ qua những lời người hầu nói. Đúng là đã yêu mất rồi. Một khi đã thích là phải nhích cho đến tận đích. Người của anh đã điều tra được Sở Sở không phải con ruột thành chủ. Người nối tiếp thành chủ chính là Thiên Thiên. Chỉ cần hạ độc cô là có thể lấy long cốt chữa bệnh và đánh chiếm Hoa Viên. Một cơ hội tốt như vậy nhưng anh lại bỏ qua. Đêm xuống anh đến chỗ cô nhưng lại thấy cô đang ở cùng Bùi Hằng. Hai người cười nói đùa nghịch vui vẻ với nhau. Anh chỉ biết đứng ngoài nhìn với khuôn mặt bơ phờ. Người hầu của Thiên Thiên thấy khuôn mặt của Hàn Thức liền nói với cô. Cô nghĩ anh đã thấy hai người nô đùa như vậy chắc là ghen rồi. Sáng hôm sau cô liền xuống chợ nghĩ xem mua quà gì cho anh. Nghe nói nam nhân thích giày nên cô tính đến tiệm giày để xem. Vừa đến cửa tiệm thì mọi người đóng hết cửa lại do trước đây cô đã nợ tiền cả đoạn đường này. Cô liền hô to trả tiền thì mọi người lại dọn hàng quán ra bán tiếp. Không những thế còn lôi cô vào xem hàng. Nhưng cô không biết size giày của Hàn Thức vì vậy cô đã lẻn vào phòng anh để xem. Đang lục lọi tủ giày thì có một ống tre rơi ra. Thiên Thiên tò mò nhặt lên xem thì Hàn Thức xuất hiện ở phía sau. Cô nói cô đến đây để bàn chuyện chính sự sau đó bảo anh nhắm mắt lại. Anh vừa nhắm mắt thì cô lấy một sợi dây quấn quanh cổ của anh. Thấy thế anh liền bảo cô định trừ khử anh sao. Cô đã đo được vòng cổ nhưng còn vòng ngực thì cô chưa biết. Thế là cô lao đến ôm lấy anh, ôm ngực xong lại ôm eo. Khi anh vẫn chưa hiểu chuyện gì đang xảy ra thì cô lại chạy tót đi. Tối đến anh cầm theo một chiếc bình nhỏ ra chỗ hai người ăn tối. Tới nơi anh thấy một chiếc hộp có dòng chữ mở ra đi. Tuy miệng anh nói không thèm nhưng tay vẫn mở ra. Bên trong hộp là một bộ đồ cùng dòng chữ mặc vào đi. Lúc này anh đã hiểu hành động ban sáng của cô. Anh cười hớn hở cầm món quà lên. Đang vui mừng thì Thiên Thiên xuất hiện hát chúc mừng sinh nhật anh. Cô kể ra một loạt tính cách, sở thích của anh khiến anh rất bất ngờ. Anh hỏi cô còn biết gì thêm thì cô lại kể đến bệnh của anh. Khuôn mặt anh lại trở về dáng vẻ trầm ngâm. Thấy mặt Hàn Thức lại đần ra cô liền mời anh ăn lẩu. Hai người ngồi ăn lẩu uyên ương dưới ánh trăng thật đẹp. Anh lấy ra chiếc bình nhỏ do dự một hồi rồi lại cất vào. Thiên Thiên lấy rượu ra uống nhưng tử lượng không cao nên vừa uống được mấy chén cô lại lăn đùng ra. Cô còn kéo theo Hàn Thức ngã xuống. Hai người nằm giữa vườn hoa nhưng cô thì đã say còn anh thì vẫn tỉnh. Trong cơn say cô lại bắt đầu nói mớ. Cô hứa sẽ không để anh chết, sẽ tìm ra cách chữa bệnh cho anh. Sở Sở vẫn đang tập luyện bắn cung chăm chỉ để mong được trở thành thành chủ của thành Hoa Viên. Lâm Thất khen ngợi chắc chắn cô sẽ được làm thành chủ, nhưng cô vẫn không chắc chắn mình sẽ là người kế nhiệm. Sở Sở nghĩ cô và Thiên Thiên đều có cơ hội trở thành thành chủ của thành Hoa Viên. Đến khi Lâm Thất đưa cung cho Thiên Thiên cô lấy cớ tay bị đau chưa khỏi hẳn nên chờ khi khỏi sẽ cho Lâm Thất biết tay. Cô còn nói không thi thì sẽ không sợ thua. Thành chủ cho gọi Sở Sở và Thiên Thiên vào. Thiên Thiên thì được khen chăm chỉ, ngoan ngoãn, nghe lời, còn Sở Sở thì bị trách là ham vui suốt ngày bên cạnh mấy người của giáo ty phường. Thấy thế Thiên Thiên liền giải thích cho tỷ tỷ nhưng cũng không được thành chủ chấp nhận. Lâm Thất nghi ngờ Thiên Thiên không biết võ nghệ liền đề cử chuyện tuyển chọn thành chủ thay Thi Văn Thành thi võ để cô thua cuộc. Thiên Thiên biết cô ta chẳng có ý tốt gì nên đã phản đối, nhưng thành chủ đã đồng ý với đề nghị của Lâm Thất. Hàn Thước vẫn đang nghĩ về việc hạ độc Thiên Thiên. Nếu anh hạ độc cô thì sẽ có lợi rất lớn cho anh nhưng vẫn không nỡ ra tay vì anh đã lỡ yêu cô mất rồi. Thêm vào đó hiểu nhầm về vụ ống tre khiến anh nghĩ là cô chơi đùa tình cảm của anh. Anh lên cơn đau tim mà ngất đi. Thiên Thiên vừa về liền mớm thuốc cho anh. Qua cơn đau tim còn chưa cảm ơn anh đã hỏi cô về ống tre. Cô sợ quá liền quỳ luôn xuống đất. Cô hết lời giải thích rằng cô chỉ muốn lấy lòng anh nhưng anh lại không quan tâm mà hẹn cô tối xem pháo hoa ở Hoa Viên.
Cô qua chỗ mấy người kể chuyện xin cách để lấy lòng của anh nhưng vẫn chẳng tìm được cách nào hợp lý. Cô muốn lấy long cốt để chữa bệnh cho anh nhưng bị mọi người cản lại, nhưng không vì thế mà cô từ bỏ. Cô chạy khắp nơi để tìm long cốt, đã vậy còn làm hỏng nhiều đồ quý giá và bảo vật của thành Hoa Viên. Cô tìm khắp nơi cuối cùng cũng tìm được long cốt. Cô mang đến nhà bếp nhưng chẳng ai dám nấu, thế là cô tự mình nấu món hầm. Không ngờ nấu lên lại có một mùi thối không ngửi được. Cô bèn gọi một đám người ra để chuẩn bị cho bữa ăn tối nay. Chuyện cô lấy được long cốt đã truyền đến tai mẫu thân cô, bà liền đến phủ của cô. Hàn Thước và Thiên Thiên đang tâm sự ở phủ Nguyệt Ly. Cô không muốn uống rượu nhưng anh cứ ép cô uống. Đẩy qua đẩy lại một hồi cô nói cô đã tìm được cách chữa bệnh cho anh. Anh thắc mắc là long cốt sao? Cô liền bảo cô đã mang đến rồi. Nghe thấy vậy anh liền chạy qua nhà bếp xem, cảm thấy món canh long cốt được hầm như có thể chữa khỏi bệnh của mình, ở trước mặt lại có mùi thối đến nỗi anh cũng buồn nôn. Cô ngồi lại bàn ăn đổ hết rượu anh rót đi. Khi anh chạy lại chỗ cô thì cô lại giả vờ say, đã thế lại còn ngậm nước đỏ nói trong rượu có độc rồi ngất đi khiến anh lo lắng. Người hầu của cô bắn pháo hoa tạo cảnh lãng mạn nhưng lại khiến quân của thành Huyền Hổ và Sở Sở tưởng là ám hiệu liền bắn cung đột kích nhau. Mẫu thân cô chạy qua nhà bếp thấy long cốt đã được nấu thành canh, đang định trị tội cô thì lại nghe tin cô trúng độc. Bà liền mang long cốt đến chỗ cô. Bà vừa mang vào thì Hàn Thước giành lấy muốn đút cho cô uống, nhưng đưa lại gần thì cô lại ngậm chặt miệng lại. Thế là anh ngậm vào miệng rồi mớm sang cho cô. Nhưng khi hai người vừa chạm môi vào nhau thì cô lại tỉnh dậy. Cô nói long cốt đúng là thần dược. Cô trúng độc nhẹ uống một ngụm nhỏ đã khỏi. Cô đưa số còn lại cho Hàn Thước nhưng anh thấy thành chủ đứng bên cạnh nên cũng không dám uống. Thấy vậy cô liền lấy tính mạng ra để đe dọa. Anh cũng bưng chén thuốc lên uống cạn. Thành chủ đứng một bên nhìn bảo vật thành Hoa Viên bị người ngoài uống cũng tiếc nhưng chẳng làm gì được. Sau khi uống xong cô hỏi anh thấy thế nào thì anh bảo thấy chẳng có gì mà còn buồn nôn. Nhưng cô bảo chắc chắn sẽ khỏi rồi lại ngất vào lòng anh. Cả đêm mẹ cô ở bên trông chừng cô. Cô tỉnh dậy bảo bà về đi ngủ. Bà khen cô biết quan tâm đến mẹ nhưng cũng trách cô phá hoại long cốt. Miệng trách cô nhưng vẫn múc thuốc cho cô uống. Cô thấy mẹ khóc cũng cảm thấy tội lỗi nhưng lại chẳng làm gì được nữa. Thành chủ sau khi đút thuốc cho Thiên Thiên uống nghĩ Hàn Thước chỉ muốn lợi dụng Thiên Thiên để lấy long cốt. Bà chỉ coi hành động đút thuốc cho Thiên Thiên của anh là giở trò. Bà còn nghĩ cách để biến anh trở thành một phế nhân. Lúc này Hàn Thước đang nghe nội gián của thành Huyền Hổ thông báo về việc tấn công thành Hoa Viên. Đúng là người thành Huyền Hổ giỏi thật, ở đâu cũng có. Anh thì vẫn chưa quyết định có tấn công thành Hoa Viên hay không. Đã vậy còn nhờ nội gián của mình bảo vệ cho Thiên Thiên. Sở Sở đang phải chữa trị vết thương sau cơn mưa tên đêm qua. Thiên Thiên ở trong phòng dựng lên màn kịch giả. Cô nói sau khi bị trúng độc thì cũng bị mất hết võ công. Cô khóc lóc vì không thể tham gia kỳ thi võ được nữa. Hàn Thước thấy thế liền bế cô lên giường nằm rồi hỏi han các thứ. Vừa nằm xuống cô lại nói thèm lựu, muốn được ăn nhưng không có để ăn. Anh liền sai người hầu đi mua. Thoáng chốc đã mang lựu về nhưng cô lại nói không có hứng ăn nữa. Cô bảo anh sức khỏe cô chẳng được tốt rồi khuyên anh nên sang kết thân với Sở Sở thì tốt hơn. Nhưng hai người lại nghe được tin Sở Sở bị thương do hôm qua bắn pháo hoa làm lộ vị trí ẩn nấp. Sau đó Thiên Thiên và Hàn Thước đều nhận được lệnh triệu tập của thành chủ không rõ vì lý do gì. Vừa đến lại nghe được lệnh anh sẽ bị rút xương để trấn an lòng dân do anh đã hủy long cốt của thành. Chưa kịp phản ứng anh đã bị phi một cây kim vào người rồi bất tỉnh. Anh bị xích bằng gông, xích sắt khóa tay đứng ở giữa sân bất động. Cô thấy thế thì gào thét nhưng lại bị người hầu lôi lại. Khi dao vừa đưa vào người anh thì cô chạy ngay tới. Cô bám chặt lấy cổ anh mong mẫu thân trừng phạt cô thay cho anh. Bám một hồi anh cũng tỉnh dậy. Người hầu lôi cô ra khỏi chỗ anh. Bất ngờ anh phá tan gông gỗ trên cổ khiến ai cũng ngơ ngác. Anh dùng dây sắt trói ở tay quật ngã mấy tên lính ở đó. Anh không cho ai lại gần chỗ cô. Thiên Thiên bám lấy tay anh khóc sướt mướt còn anh thì vẫn muốn chịu hình phạt để giải vây cho cô. Nhưng cô không chịu, cô xin mẹ phế mình thành thường dân để chịu phạt. Tin cô bị phế thành thường dân được công bố khắp toàn thành. Tất cả mọi người trong thành đều cho đó là đáng đời cô. Bùi Hằng lại lo lắng cho số phận của cô sẽ như thế nào. Những người khác theo Lâm Thất đến chỗ cô để đòi nợ. Người đến đòi xếp thành hàng dài không hết. Thấy nhiều người quá cô bảo họ lấy hết đồ trong phủ Nguyệt Ly để gắn nợ. Ngay cả cái ghế cô đang ngồi cũng bị lấy đi. Không dừng lại ở đó, Lâm Thất còn dẫn một người què do bị ngựa của cô đâm đến để đòi bồi thường. Nhưng cô đã không còn gì để đền nên đành bảo đánh gãy chân cô. Vừa giơ chân ra thì Hàn Thước đến. Anh bảo anh sẽ giải quyết việc này và hứa sẽ nuôi cô. Lâm Thất định động tay với Thiên Thiên thì bị giọng nói của Bùi Hằng từ xa ngăn lại. Bùi Hằng đến nhận làm hôn phu đình ước của Thiên Thiên. Anh hứa sẽ trả hết nợ cho cô. Nói một hồi Lâm Thất tức quá đẩy Thiên Thiên ra sau làm cho cô bị ngã vào chum nước. Cái chum cũng bị vỡ ra. Lâm Thất không xin lỗi còn nói cô nằm ăn vạ. Tối đó Thiên Thiên được đưa đến chỗ Bùi Hằng. Anh chăm sóc cho cô từng tí một. Cô nói không ngủ được anh liền mang đàn ra đàn cho cô nghe. Nghe tiếng đàn du dương cô cũng dần chìm vào giấc ngủ. Thấy cô đã ngủ Bùi Hằng cũng rời đi. Ra tới cửa thì thấy Hàn Thước mang thuốc đến. Anh mang thuốc vào lôi cô dậy đút cho cô uống. Thấy tay chân anh lóng ngóng cô đành tự bưng chén thuốc uống. Vừa uống cô vừa kể việc viết kịch bản bị hối thúc không dám bệnh cũng không dám làm gì. Anh cứ tưởng cô mệt quá nên nói mớ nên đỡ cô nằm xuống để cô ngủ tiếp. Sau khi rời đi anh dặn người hầu không được cho ai vào, đặc biệt là Bùi Hằng. Lâm Thất vẫn tức giận khi Thiên Thiên được mọi người bênh vực. Sáng hôm sau vừa khỏi bệnh cô đã chạy đến chỗ Hàn Thước. Anh mua rất nhiều đồ ăn bổ cho cô. Cô lại lo nếu ăn hết rồi thì mai sẽ không có gì ăn. Hàn Thước nói anh vẫn còn tiền sinh lễ. Thấy vậy cô liền bảo anh đưa cho cô. Thấy cô muốn giữ tiền anh cũng đưa cho cô mà không hề do dự.
Thiên liệu có muốn ở lại trong câu chuyện của mình hay trở về thế giới thực đây? Câu chuyện của hai người vẫn còn ở kế tiếp. Thiên Thiên ngồi xem lại sổ sách tài chính của Hàn Thức, cảm thấy nhiều tiền quá để làm gì. Cô muốn ra ngoài chơi nhưng người hầu ngăn lại và bảo cô thích cái gì hắn sẽ mang vào trong phủ cho cô. Tất cả đều được Hàn Thức căn dặn từ trước. Cô lại không chịu nghe lời, tính trốn ra ngoài chơi. Đang lẻn ra ngoài thì gặp một đám người đứng ngay trước cổng phủ của cô. Họ ném rau vào người cô, chửi bới cô vì tội phá hủy long cốt của Thành Hoa Viên. Đến khi trở về cô lại phải tự chửi bới chính mình để lẻn vào. Lâm Thất nghe thế thì vui mừng cười nhạo Thiên Thiên. Chưa cười được bao lâu thì cô lại nghe được tin mỏ quặng nhà mình đã bị sét đánh trúng. Đúng là cười người hôm trước hôm sau người cười to hơn mà. Mỏ quặng bị sét đánh khiến cho hàng trăm người bị mắc kẹt bên trong không ra ngoài được. Nghe tin mỏ quặng bị sét đánh trúng, thành chủ vội vàng cho người đi cứu nhưng lại không có cách nào. Trong tình hình đó, thành chủ lại nhận được đơn thỉnh cầu của người dân. Họ muốn hiến tế Thiên Thiên cho trời để trời bớt nổi cơn thịnh nộ. Trước cửa phủ của Thiên Thiên cũng có một đám người đến quỳ khóc mong cô hy sinh bản thân để cứu người nhà của họ. Mẹ cô bên này hết cách đành cho Sở Sở bao vây lấy phủ của cô để trấn an lòng dân. Sở Sở cũng hứa sẽ dốc hết sức bảo vệ cho muội muội. Trước tình hình nguy cấp, Hàn Thước khuyên cô nên cứ ở trong phủ, anh sẽ bảo vệ cô an toàn. Nhưng cô lại quan tâm tới những người bị mắc kẹt bên trong mỏ quặng hơn. Hai người mang bản đồ Thành Hoa Viên và hầm mỏ ra xem để tìm cách cứu người. Sau khi xem bản đồ, cuối cùng hai người đưa ra quyết định cho nổ Phú Mạch để cứu người. Nhưng Phú Mạch lại là nơi tổ tiên gây dựng từ hàng trăm năm trước, phá bỏ Phú Mạch khác gì phá hủy công sức gây dựng của tổ tiên cô. Thiên Thiên đành đến tìm Sở Sở để nhờ tỷ tỷ giúp mình nhưng lại bị tỷ tỷ từ chối. Cô thất vọng rời đi. Hàn Thước lại gợi ý cô nên tìm sự trợ giúp của nam nhân, ý muốn cô nhờ anh nhưng cô lại nhờ Bùi Hằng đưa cô ra khỏi phủ. Bùi Hằng tưởng cô không muốn ở trong phủ của Hàn Thước nữa nên đồng ý đưa cô ra. Thiên Thiên dùng kế ve sầu lột xác để trốn theo Bùi Hằng ra ngoài. Sở Sở đến đưa đồ ăn thì không thấy Thiên Thiên đâu. Biết Thiên Thiên đã trốn ra ngoài, Sở Sở tức giận vứt cả khay đồ ăn xuống đất, sau đó chạy về chỗ thành chủ. Sở Sở chạy về báo cáo với mẹ Thiên Thiên đã trốn ra ngoài. Bà tức giận phi cây châm vào mặt cô nhưng cô không né khiến cô bị chảy máu. Biết tin Thiên Thiên đã đến mỏ quặng, bà liền chạy đi luôn, bỏ mặc Sở Sở vẫn quỳ dưới đất. Sở Sở nghĩ trong lòng bà chỉ có mỗi Thiên Thiên. Thiên Thiên đến Phú Mạch mới phát hiện cô không có thuốc nổ thì cũng chẳng làm được gì. Nghĩ một loạt người để giúp mình nhưng cũng chẳng thấy ai hợp lý. Hàn Thước đứng một bên không hiểu vì sao cô vẫn chưa nghĩ đến anh, bởi chỉ có Thành Huyền Hổ mới có pháo. Anh liền vứt một ống pháo hoa ra chân của cô. Cô thấy ống tre thì lại nghĩ đến quán tạp hóa. Hàn Thước đang định đi ra thì nghe được câu nói ấy, anh thất vọng không thôi. Thấy anh cô còn hỏi sao anh lại ở đây thì anh lấy cớ anh chỉ đi ngang qua. Tên người hầu của anh bèn nói chỗ của anh có thuốc nổ nhưng lại bị anh dẫm vào chân. Hắn bèn xin đi vệ sinh. Sau khi nói một hồi thì cô cũng biết chỗ anh có thuốc nổ. Xong hai người tranh nhau đi đốt thuốc nổ. Giằng co một hồi Phú Mạch cũng đã bị nổ. Thì ra là tên người hầu của anh đã đốt. Vừa cho nổ xong đang định vào cứu người thì Lâm Thất, Bùi Hằng và Sở Sở cũng đã đến. Người thì muốn giữ cô lại, người thì muốn bắt cô đi. Sở Sở đang định cho người bắt Thiên Thiên đi thì thành chủ đến ngăn lại. Không ngờ việc cho nổ Phú Mạch lại có thể cứu được người. Tất cả tập trung lao vào cứu người. Ngay cả Thiên Thiên cũng chui xuống dưới hầm cứu người đến nỗi tay bị thương nhuốm cả máu. Tất cả những người bị mắc kẹt đều quỳ xuống cảm ơn cô. Cứu được người nhưng Phú Mạch cũng đã bị phá hủy, đồng nghĩa với việc phá hủy công sức bao đời gây dựng của tổ tiên. Người trong thành thì muốn giết Thiên Thiên nhưng những người vừa được cứu ra lại muốn ân xá cho cô. Nhưng không ngờ sau khi phá Phú Mạch cô lại tìm được hắc thủy quý hơn vàng. Mọi người lại tung hô cô vừa cứu được người vừa tìm ra hắc thủy. Thiên Thiên lập được đại công liền được khôi phục chức vụ. Những người dân trước kia đuổi đánh cô giờ cũng mang đồ đến cảm ơn cô. Thành Hoa Viên sẽ sớm phát triển nhờ có hắc thủy. Ở từ lâu Hàn Thước đang đút hoa quả cho Thiên Thiên ăn vì tay cô bị thương do phải đào bới đất cứu người. Dưới lầu đang kể về câu chuyện cô cứu người ngày hôm qua. Mọi người nhốn nháo muốn nghe. Cô với anh cũng ngó ra xem mọi người nghĩ thế nào. Kể đến lúc kể xàm quá thì hai người lại vào trong ngồi ăn bánh. Dù bị thương cô vẫn muốn tự mình ăn. Thấy cô ăn ngon lành thì anh cũng muốn ăn. Cô lại không cho anh ăn mà ngậm vào miệng trêu anh. Thật khó hiểu, có cả một đĩa bánh mà lại đi xin miếng bánh trong miệng người ta. Không ngờ anh lại đến cắn vào miếng bánh ở miệng cô còn khen ngọt. Lâm Thất kinh doanh ngày càng thua lỗ vì vụ nổ quặng ngày hôm qua. Lại thêm việc Thiên Thiên lập đại công khiến Lâm Thất càng tức giận. Thiên Thiên đang chơi ở hoa viên thì Bùi Hằng đến. Anh khen cô được mọi người mến mộ xong lại tự ti bản thân không có võ công gì cả, hoàn toàn thua xa Hàn Thước. Thấy Bùi Hằng buồn bã như vậy cô cũng động viên anh. Cô tin rằng sau này anh sẽ lãnh đạo cả một đội quân. Mục đích anh đến đây là trông nom cô học hành để trở thành thành chủ nhưng cô lại không muốn làm thành chủ. Anh vẫn ép cô học, còn đưa cô một tập sách dày. Hàn Thước thấy cô không muốn học nhiều sách như vậy thì lấy một quyển và bảo như vậy là đủ. Hai người cứ như thế từ tranh cãi chuyển sang tranh giành. Cả hai kéo Thiên Thiên qua lại như một món đồ chơi. Cô tức quá liếc nhìn hai người rồi chạy đi. Hai người không những không đuổi theo cô mà còn ở lại so đo tiếp. Đến mệt với hai người, ở Phụng Thanh Lâu mọi người bắt đầu đặt cược xem Thiên Thiên hay Sở Sở sẽ trở thành thành chủ. Bạc chất đầy bên nhị công chúa Sở Sở, còn bên Thiên Thiên chưa được một nén bạc nào. Thiên Thiên bịt mặt đến đấy hỏi xem tại sao mọi người không đặt cho cô thì nghe được toàn những lời chê bai. Cô không cảm thấy tự ti mà lại nghĩ ra cách kiếm tiền khác. Cô kêu người hầu lấy hết đồ giá trị đặt cho Sở Sở. Vừa đặt xong thì Hàn Thước đến lôi cô về học, còn anh thì ở lại đặt cược Thiên Thiên sẽ làm thành chủ. Đúng là tình yêu làm con người ta trở nên mù quáng không phân biệt phải trái mà. Cô đến khoe với Sở Sở rằng mình đã đặt hết cho Sở Sở. Đã vậy còn mang sách đến cho tỷ tỷ của mình.
Sở Sở thấy thế thì khuyên cô không nên tự ti và còn buồn vì việc mỏ quặng lần trước. Thiên Thiên còn lấy đi vài cuốn sách ở chỗ tỷ tỷ của mình. Khi Hàn Thước về kiểm tra thì cô bảo đấy là do cô viết. Thấy cô viết nhiều nhưng anh vẫn muốn luyện tập tranh luận cho cô. Anh cá cược nếu cô thắng thì anh hôn cô một cái, còn nếu cô thua thì cô hôn anh một cái. Đúng là loại như anh quê tôi có đầy. Đến khi cô trả lời được, anh định hôn cô thì cô lại đẩy ra rồi chạy đi. Tối đến ăn cơm anh cũng bắt cô trả lời rồi mới được ăn. Cô tức quá bỏ ăn luôn. Đêm đến đã đói lại còn thêm con gà gáy khiến cô không tài nào ngủ được. Cánh cửa này đóng lại thì cánh cửa khác chưa chắc đã mở ra đâu mà. Đau buồn thật. Sáng hôm sau cô mang khuôn mặt gấu trúc đến gặp anh. Dù anh đã viết cả đáp án ra và cô chỉ cần học thuộc nhưng cô vẫn không chịu. Đại công chúa cũng muốn Thiên Thiên làm thành chủ nên khi nghe cô từ bỏ thì không vui chút nào. Tô Mộc nghe đại công chúa buồn cũng đến tâm sự với cô rồi lại đến chỗ Thiên Thiên nhờ cô đến nói chuyện với đại công chúa. Thiên Thiên đến chỗ đại công chúa thấy cô đang viết giấy bỏ thi đề bạt nên đã ngăn lại. Nhưng Thiên Thiên lại vô tình nói những lời không đáng nói khiến đại công chúa nổi giận vứt luôn quyển sách xuống đất. Thấy thế cô chỉ nhặt quyển sách lên rồi rời đi. Về phủ cô lấy rượu ra uống nhưng là rượu hoa quả nên chẳng say được. Hàn Thước đem hai hình nộm đến để giúp cô vui và hứa không ép cô học nữa. Cô lại vô tình làm rơi hình nộm xuống đất khiến nó gãy làm đôi. Thấy hình nộm như vậy cô lại nghĩ về chuyện đại công chúa. Bên này Lâm Thất tìm đến thuộc hạ của thành chủ. Cô đem ra một khay bạc và muốn làm mọi cách để Sở Sở thắng. Tên thuộc hạ thấy tiền cũng sáng mắt ra mà đồng ý luôn. Thiên Thiên vì muốn tiếp thêm động lực cho đại công chúa nên đã hứa sẽ cố gắng trở thành thành chủ. Đổi lại đại công chúa phải cố gắng chữa bệnh. Trước ngày thi Hàn Thước dạy cho Thiên Thiên một vài chiêu thức để có thể đối đầu được với Lâm Thất, nhưng cô đứng cũng không vững, liên tục ngã vào người của anh. Đêm đến cô đến chỗ của mấy người kể chuyện để tìm cách cho cô thua một cách thỏa đáng. Họ nói thắng thì khó còn muốn thua thì cô cứ là chính mình là được. Tối đó Hàn Thước cũng tìm người của mình nhờ người đó giúp Thiên Thiên chiến thắng để trở thành thành chủ. Hôm sau khi thi môn văn Thiên Thiên không làm bài mà ngồi làm mình làm mẩy, hết quay ngang quay ngửa lại nằm xuống. Bùi Hằng nhìn cô thì cô lại giả vờ viết cho có nhưng cũng chẳng viết gì. Cô còn muốn được nộp bài sớm để về nhưng không được Bùi Hằng đồng ý. Khi thu bài cô lại vẽ hình người que vào bài làm của mình. Tờ bài làm của cô giống hệt một tờ giấy của một đứa trẻ 3 tuổi tập vẽ. Không ngờ người thu bài lại là người của Hàn Thước. Cô ta liền đổi bài làm của Thiên Thiên thành một bài hoàn chỉnh. Thiên Thiên vẫn nghĩ mình sẽ trượt bài thi văn thì vui sướng hớn hở ra về. Đến bài thi thứ hai là bài thi võ. Khi cô được đưa lên võ đài cả người cô run cầm cập, nhưng đối thủ của cô lại chính là người của Hàn Thước. Cô dễ dàng chiến thắng mà không mất tí sức nào. Các cụ nói phụ nữ hơn nhau ở tấm trồng quả không sai mà. Nhưng khi đối thủ là người của Lâm Thất cô vẫn cứ tưởng người của Hàn Thước nên không hề đề phòng. Cô lao vào như nắm chắc phần thắng xong lại bị đấm ngã xuống đất. Cô biết không ổn liền chạy quanh võ đài. Mệt quá cô đứng ở mép võ đài rồi tháo dây chắn xung quanh ra. Người của Lâm Thất lao đến mất đà ngã xuống đất. Cô lại giành được điểm tiến vào chung kết. Tối hôm đó cô và Hàn Thước cùng ngồi ngắm trăng. Anh còn đưa cô lên mái nhà để ngắm trăng dễ hơn. Hai người cùng ước nguyện. Cô thì ước có thể chiến thắng Lâm Thất, còn anh chỉ muốn cô được bình an. Sáng hôm sau cô lên võ đài tham chiến. Cô mang lên một bộ giáp bằng rơm dày để đỡ những đòn quật roi của Lâm Thất. Biết cô mất hết võ công, Lâm Thất cũng chưa vội ra tay. Cô bảo Lâm Thất đánh chậm. Khi đang đánh chậm cô lại vả cho Lâm Thất một cái khiến cô ta tức điên lên. Xong cô lại trêu tức Lâm Thất để cô ta đánh mình nhiều hơn. Cô chạy quanh võ đài như trận trước nhưng Lâm Thất không dễ dụ. Lâm Thất cứ cầm roi quất cô khiến cô chạy giống như đi chân bò. Nhưng cây roi của Lâm Thất đã cuốn vào chân cô. Sau khi bị lôi lại gần cô đã ôm lấy chân của Lâm Thất kéo cô ta ngã xuống. Màn đấu võ công của hai người lại giống như một màn đánh ghen. Lâm Thất tiện tay tháo nút buộc của bộ giáp ra rồi lại dùng roi quật lên bộ giáp làm nó rơi ra từng mảnh. Lớp giáp rơi ra chỉ còn phân nửa. Thiên Thiên cởi luôn bộ giáp ra, nhưng không vì thế mà Lâm Thất nương tay, cô ta còn quất roi mạnh hơn. Người cô bắt đầu xuất hiện đầy thương tích, vết máu ngày càng nhiều hơn, bị đánh đến nỗi cả người rỉ máu nhưng cô vẫn cố gắng chờ đợi đại công chúa Nguyên Nguyên đến. Chờ rất lâu vẫn không thấy đại công chúa đâu. Tỷ tỷ Nguyên Nguyên của cô vẫn không muốn ra xem cô thi đấu. Thay vào đó Nguyên Nguyên cho người đi do thám xem tình hình như thế nào. Bùi Hằng thấy cô nhiều thương tích nên đã gõ chuông xin thua. Hàn Thước đứng một bên rất xót người mình thương nhưng cũng không làm gì vì đây là ước muốn của cô. Anh chỉ đứng một bên đếm từng vết roi cô bị quật. Thiên Thiên không đồng ý chịu thua vì chuyện này không liên quan đến Bùi Hằng. Điều này giống như một màn sỉ nhục đối với anh dù đã đứng ra bảo vệ người mình yêu. Nguyên Nguyên nghe cô bị đánh khắp người toàn là vết thương nhưng vẫn không chịu ra xem. Tô Mộc bèn trực tiếp đẩy xe lăn của cô ra tới nơi thấy trên người Thiên Thiên toàn là vết thương. Nguyên Nguyên bèn khuyên cô nhận thua và hứa sẽ chữa trị đôi chân của mình, nhưng cô không chịu bỏ cuộc. Cô bỗng đứng dậy cầm lấy hai đầu cây roi của Lâm Thất quấn quanh hai người rồi lao ra khỏi võ đài. Lâm Thất ngã xuống trước Thiên Thiên giành được chiến thắng. Khi được đưa về chữa trị trên người cô có tổng 27 vết roi lớn nhỏ. Hàn Thước đứng một bên hứa sẽ trả đủ 27 vết đó cho Lâm Thất. Cả người của Thiên Thiên bị băng bó còn mỗi cái đầu lòi ra như xác ướp Ai Cập vậy, nhưng cô lại ngăn cản không cho Hàn Thước báo thù thay mình. Tối đó Bùi Hằng cũng đến chỗ cô hỏi thăm. Cô xin lỗi anh về việc đã nói anh nặng lời trên võ đài. Hàn Thước bên ngoài chờ Bùi Hằng đi ra. Tình địch vừa gặp nhau đã bắt đầu đấu khẩu. Hai người tranh giành ở cùng Thiên Thiên. Ai cũng nhận mình thích cô thật lòng và nói sẽ ở cạnh cô suốt đời. Thiên Thiên ở trong phòng đã nghe thấy hết cuộc nói chuyện hai người. Thiên Thiên đã giành phần thắng trong cuộc thi võ, liệu ai sẽ có được tình cảm của cô đây? Hàn Thước đã nhốt Lâm Thất vào một căn phòng cũ rồi khóa lại để trả thù cho Thiên Thiên.
Lâm Thất bị bịt miệng bằng một cái khăn, tay cô cũng đã bị trói chặt. Trong căn phòng bẩn thỉu đó có rất nhiều chuột, chuột lại là thứ cô sợ nhất. Chúng bò lên người cô khiến cô hét toáng cả lên. Thiên Thiên ở bên ngoài nghe thế thì vui sướng cười hả hê, ai bảo dám đánh bà hả con. Đang cười vui mừng thì có một con chuột bò ra. Thiên Thiên cũng sợ chuột nhảy vào lòng Hàn Thức khiến anh sướng hết cả người. Thuộc hạ của anh vội xin lỗi vì làm cô sợ, vẫn câu nói cũ lấy công chuộc tội, nhưng lần này Hàn Thức không tức giận mà còn khen và hứa sẽ thưởng lớn. Đến vòng thi thứ 3 là vòng thi sách luận. Trong tình hình thành phủ đang thiếu ngân khố, Thiên Thiên liền đưa ra phương pháp thu thuế nhân khẩu. Sau một hồi tính toán thì cũng có thể giải quyết được ngân khố nhưng lại ảnh hưởng đến vị trí nam nữ trong thành. Nhưng Sở Sở lại đưa ra giải pháp hiệu quả hơn. Thiên Thiên nghĩ cái ghế thành chủ chắc chắn sẽ thuộc về Sở Sở nên mang một đống quà đến tặng. Đến khi công bố kết quả không ngờ Thiên Thiên lại thắng phần thi văn dù cô không làm. Cô vốn tưởng Sở Sở sẽ giành được chức vị thành chủ. Đang vỗ tay chúc mừng thì thái giám công bố người sẽ lên chức thành chủ là Thiên Thiên. Thiên Thiên liền quỳ xuống xin mẹ nhường cho Sở Sở. Sở Sở cũng cảm thấy bất mãn mà bỏ đi. Thấy Sở Sở không vui, Bùi Hằng đã đến chỗ cô để an ủi. Cô cho rằng mình đã rất cố gắng nhưng chẳng được gì. Thiên Thiên thì chơi xấu nhưng vẫn được mẹ xem là nhất. Cô tức giận nói từ nay về sau sẽ không tin Thiên Thiên nữa. Thiên Thiên cũng không vui vì đã đem cả gia tài đặt cược vào Sở Sở. Nhưng khi về đến phủ lại thấy trong nhà có biết bao nhiêu là bạc và vật phẩm quý mà Hàn Thước thắng được. Anh còn chuẩn bị cho cô một bộ y phục rất đẹp để đi diễu phố. Cô không muốn làm thành chủ, không muốn đi diễu phố nhưng lại rất thích bộ y phục Hàn Thước tặng. Đến khi cô đi diễu phố không ngờ anh cũng đi theo. Hai người ngồi chung kiệu nhưng lại tranh cãi nhau, không ai chịu nghe ai. Đang diễu phố anh thấy Bùi Hằng ở trên nhìn xuống liền xuống kiệu. Cô thấy anh xuống khỏi kiệu cũng vội chạy theo. Hai người chuyển từ tranh cãi trên kiệu thành tranh cãi giữa đường cho mọi người nhìn rõ hơn. Xấu che tốt khoe nhưng đôi này thì lại ngược lại. Thật khó hiểu, hết kể công đến kể tội. Nói một hồi cuối cùng anh tức giận rời đi, nhưng không ngờ giày của anh lại mắc vào dây váy của cô. Anh càng đi dây váy càng kéo dài ra. Cô gọi anh lại nhưng anh không biết mà vẫn cố đi. Bùi Hằng trên lầu thấy thế thì chê trách anh không tốt với cô. Sở Sở ngồi trong thấy thế thì cũng tiếc cho Hàn Thước vì bị Thiên Thiên cướp hồn. Về đến nhà cô trách anh làm trò, không ra thể thống gì. Cô tức giận lột vỏ trái chuối ra nhưng không ăn mà lại vứt xuống đất. Đang tức giận thì lại có người đưa một đống tấu sớ đến nói thiếu thành chủ phải chia sẻ công việc với thành chủ. Cô mở một bản ra xem thì là chuyện của cô đi diễu phố. Càng đọc càng tức, cô vứt bén bản tấu sớ đi. Khi cô bỏ đi thì lại dẫm vào quả chuối khi nãy. Cô bám vào anh, hai người ngã chồng lên nhau, môi lại chạm vào nhau. Hai người đứng hình một lúc thì có một bản tấu rơi xuống đất. Cô ngồi dậy đọc biết phải dẫn quân đi tiêu diệt thổ phỉ thì lại vứt qua cho anh rồi rời đi. Tối đến khi ăn cơm anh tức giận nhưng không thể nói ra. Tên người hầu lại nói trong hôn nhân nếu có xích mích ai mở miệng trước thì là người đó thua. Ai đối xử với ta thế nào thì ta đối xử ngược lại như vậy. Nghe thế anh liền dặn người hầu đi chuẩn bị thứ gì đó. Sáng hôm sau anh mặc bộ trang phục cô đã mặc đi diễu phố đến chỗ cô. Anh xin lỗi cô vì anh sai nên hôm nay cho cô kéo lại. Cô thấy anh mặc đồ buồn cười lắm nhưng vẫn kìm nén cảm xúc. Sau đó cô cầm dây váy kéo đi. Kéo một hồi váy anh chỉ còn nửa bên trên. Đúng lúc này Bùi Hằng đến, mỹ nam khép nép đứng sau người hầu của mình. Cảnh tượng thật đáng cười. Bùi Hằng đến khuyên đều anh nên bỏ thói xấu của nam nhân thành huyền hổ. Đã thế anh ta còn tặng cho anh quyển sách Nam Đức để học. Thiên Thiên lại nhờ Bùi Hằng sau này rảnh hãy đến giúp cô chuyện giấy tờ. Bùi Hằng cùng Thiên Thiên rời đi để lại Hàn Thước với chiếc váy thiếu mất một nửa. Đến tối muộn vẫn chỉ có Thiên Thiên và Bùi Hằng ở trong phòng. Cô khen anh đẹp trai, thông minh, tài đức, đúng là thần tượng của cô. Hàn Thước đứng ngoài chẳng thể vào trong xem tức tối trong lòng. Sáng hôm sau cô lại được lệnh tiêu diệt sơn tặc ở núi Uy Mãnh. Nhớ lại kịch bản mình viết ở đời thực, cuối cùng Thiên Thiên cũng chấp nhận đi nhưng phải đi cùng Sở Sở. Nghe tin Hàn Thước cũng đi, sợ anh không bảo vệ được Thiên Thiên nên Bùi Hằng đã cử người hầu thân cận của anh đi theo. Khi đi Thiên Thiên không mang theo đồ cần thiết để tiêu diệt sơn tặc mà lại mang hết đồ trong phủ đi, từ cái xong cái nồi. Bùi Hằng cũng đến để trao đổi về việc đi tiêu diệt sơn tặc. Anh quyết định giao người của mình cho Thiên Thiên. Lúc đầu cô còn từ chối không nhận nhưng sau khi nghe tên thì cô lại kêu người đó mau chuẩn bị đồ, bởi vì người đó là người lúc cô viết kịch bản đã tiện tay thêm vào. Thiên Thiên lên đường đến núi Uy Mãnh tiêu diệt sơn tặc. Tô Tử Anh người hầu mà Bùi Hằng đưa đến được ngồi chung xe với Thiên Thiên, còn Hàn Thước thì bị cô bảo đi trao đổi với Sở Sở về cách tiêu diệt sơn tặc. Anh cay lắm nhưng chẳng làm được gì. Nguyên Nguyên ở phủ của mình chẳng thể đi đâu được. Tô Mộc đến hỏi thăm sức khỏe cô, thấy bảo Thiên Thiên đi dẹp sơn tặc ở núi Uy Mãnh, cô liền chạy về phòng viết tâm thư tiếp. Tô Mộc chạy vào thấy vậy liền nhặt đống tâm thư Nguyên Nguyên đã viết lên xem. Anh đọc hết những mong ước của cô và hứa sẽ giúp cô thực hiện chúng. Quay lại với việc đi diệt sơn tặc, Hàn Thước không chịu đi ngựa cũng chui lên xe với Thiên Thiên và Tô Tử Anh. Tô Tử Anh thấy Thiên Thiên kêu trong xe hơi thiếu không khí định xuống nhưng lại muốn ở lại xoa bóp cho cô. Hàn Thước không đồng ý mà bắt Tô Tử Anh xoa bóp cho anh trước. Mọi người dừng lại ở một quán trọ ven đường. Hàn Thước vào trong thuê trọ. Tên người hầu nhanh miệng thuê 3 phòng trọ nhưng anh chỉ muốn thuê 2 phòng thôi. Thiên Thiên viết 2 bức thư giấy gửi cho Hàn Thước và Sở Sở hẹn hai người đến một nơi. Ở đó cô chuẩn bị đầy hoa đẹp cốt là để hai người thân thiết với nhau hơn. Cô đứng một bên theo dõi tình hình. Một lúc sau Hàn Thước và Sở Sở cũng đến. Hàn Thước đến trước tay cầm hoa đang ngửi thì Sở Sở đi vào. Cô tưởng anh sẽ tặng hoa cho cô, ai ngờ anh lại đưa kiếm ra và kêu cô xuất chiêu. Thấy hai người bắt đầu tỉ thí võ công với nhau, Thiên Thiên có chút lo lắng nhưng vẫn chưa lộ mặt. Hàn Thước và Sở Sở đang tỉ thí với nhau thì cô ngã vào lòng anh giống như một cặp đôi đang tình cảm với nhau.
Thấy thế Thiên Thiên cho hoa rơi từ trên xuống, cảnh tượng càng trở nên lãng mạn hơn. Cũng biết cảnh đẹp đến mấy rồi cũng sẽ tàn, nhưng không ngờ nó tàn lụi quá nhanh. Anh vứt cô qua một bên rồi lao vào tỉ thí tiếp. Dù Sở Sở là con gái nhưng Hàn Thước không hề nương tay một chút nào. Đến lúc kiếm của anh kề vào cổ cô thì Tô Tử Anh đứng một bên hét toáng lên để anh dừng tay. Thiên Thiên cũng ra mặt. Sở Sở vì thua cuộc nên cũng rời đi. Thiên Thiên định chạy theo tỷ tỷ thì bị Hàn Thước giữ lại. Cô liền trách anh không biết thương hoa tiếc ngọc gì hết rồi cũng chạy đi. Về tới trọ cô kêu Tô Tử Anh nghĩ cách lừa Hàn Thước qua chỗ Sở Sở để hai người làm thân với nhau. Hôm sau Sở Sở và một đám lính đi vào trong rừng. Bất ngờ có lính quay về báo có quân mai phục. Sở Sở một mình tiến vào trong rừng. Không may cô bị rơi xuống một hố sâu. Mặc dù chân bị thương nhưng cô vẫn cố gắng trèo lên. Cô còn nhặt được một mảnh ngọc không biết của ai. Từ Trúc người hầu của Sở Sở vội vàng quay về báo tin. Nghe vậy Hàn Thước cũng đi vào trong rừng. Tới nơi anh thấy mỗi con ngựa ở đấy. Anh lần mò theo dấu vết cô để lại trong rừng để tìm cô. Sở Sở lúc này đang ôm chiếc chân đau ngồi dưới hố. Bỗng Hàn Thước từ đâu nhảy xuống. Anh giúp cô nắn lại chiếc chân đau và cõng cô lên. Tối đến hai người cùng nhau ở lại một ngôi nhà cũ kỹ đổ nát. Anh vào rừng hái chút quả dại về để hai người cùng ăn cho đỡ đói. Thấy Sở Sở bảo Thiên Thiên cũng thích ăn, anh liền cất đi mấy quả. Sở Sở hỏi anh nếu được chọn lại giữa Thiên Thiên và cô thì anh sẽ chọn ai. Anh cũng không giấu giếm mà thẳng thừng chọn Thiên Thiên. Qua một hồi tâm sự anh lại nghĩ không biết trong lòng Thiên Thiên có anh không. Quay sang Sở Sở thấy cô rét anh cũng cởi lớp áo ngoài khoác cho cô. Sáng hôm sau thức dậy Thiên Thiên lại lo lắng cho hai người đi cả đêm không về, nhỡ có chuyện gì xảy ra. Bỗng thấy người hầu mang cháo nóng lên. Cô liền trách sao hành quân mà lại đun lửa để lộ dấu vết. Lời vừa nói xong thì sơn tặc cũng kéo đến. Vừa chạy ra tới cửa Thiên Thiên đã chạm mặt mấy tên côn đồ. Cô liền vắt chân lên cổ mà chạy. Cũng tại tên Tô Tử Anh ngu ngốc cứ chỉ tay về phía cô rồi hô to Tam công chúa khiến đám sơn tặc lao đến chỗ cô. Trong lúc chạy Thiên Thiên vô tình ngã lăn ra đất. Đang nằm bất động thì thấy Hàn Thước cùng Sở Sở phi ngựa về. Anh chạy tới chỗ cô kéo cô dậy. Không may bỗng có một tên chém vào lưng anh từ phía sau. Sau một hồi đánh đấm đám sơn tặc cũng đã bị bắt lại. Thiên Thiên mong Hàn Thước nhận tên cầm đầu làm thuộc hạ dưới trướng anh, còn Sở Sở thì muốn giết hắn luôn cho xong chuyện. Hàn Thước nhận tên thủ lĩnh làm thuộc hạ nhưng hắn không chịu, vì vậy anh cũng muốn giết hắn. Thiên Thiên thấy không thu phục được hắn thì thả hắn đi. Sở Sở trách mọi người sao lại để lộ vị trí để Mạnh Quá tới bắt. Cô quyết tìm ra kẻ đã đốt lửa để lộ dấu vết. Biết được do Tô Tử Anh làm cô liền cho gọi hắn vào. Nhưng hắn lại ngụy biện trong lúc nguy cấp hắn đã xông pha vào nơi nguy hiểm để bảo vệ công chúa. Hắn đã bị đánh đến nỗi máu me đầy người. Nhờ vậy hắn lại được cho ra. Lúc này Tô Tử Anh không may làm rơi nửa mảnh ngọc bội bị vỡ. Mảnh ngọc bội này giống hệt mảnh ngọc Sở Sở nhặt được trong rừng khi bị rơi xuống hố. Cô hỏi hắn sao có miếng ngọc bội này thì hắn nhận là của hắn. Ai ngờ tên này IQ quá thấp, vậy mà hắn lại lỡ miệng nói ra tất cả mọi chuyện Thiên Thiên đã sắp đặt. Hàn Thước và Sở Sở đều không ngờ tất cả mọi chuyện đều do Thiên Thiên làm. Hai người trách cô rồi bỏ đi. Hàn Thước về phòng buồn bã chữa trị vết thương ở lưng. Sở Sở cũng vào giúp anh bôi thuốc. Sở Sở đang bôi thuốc cho Hàn Thước thì Thiên Thiên cũng đi vào. Cô mang theo thuốc của mình bỏ hết thuốc kia ra ngoài. Thấy loại quả mình thích ăn Thiên Thiên định lấy thì Hàn Thước lại nhanh tay cướp lấy rồi đưa cho Sở Sở không cho cô ăn. Thấy trong tay anh còn cầm đồ của Sở Sở cô tức tối trở về phòng. Cô không hiểu sao anh lại nghĩ xấu về cô như thế, cô chỉ muốn tốt cho anh thôi mà. Tối đến Tô Tử Anh thả một con bồ câu đi nhưng bị bắn gục luôn. Sáng hôm sau Hàn Thước và Sở Sở đang bàn chiến thuật đánh trận. Thiên Thiên vào nhìn thấy định đi lên trên lầu nhưng cũng bị lôi vào. Cô vào thì chẳng biết nói gì, chỉ biết chỉ trỏ các thứ nhưng cũng chẳng làm được gì. Sở Sở thấy tức quá liền rời đi. Hàn Thước thì liệt kê ra một loạt thực đơn toàn bồ câu làm cô cũng chẳng hiểu gì. Chắc người bắn gục con bồ câu tối qua chính là anh. Bùi Hằng thấy không có tin đưa về cũng rất sốt ruột và lo lắng cho Thiên Thiên. Thành chủ nghe tin thắng trận thì vui mừng mở tiệc rượu. Nghe tin Thiên Thiên đã thả Mạnh Quá bà tức giận rời đi. Bùi Hằng cũng chạy tới hỏi han thành chủ về tình hình của Thiên Thiên. Trong tiệc rượu có người tính ăn hiếp Tô Mộc nhưng Nguyên Nguyên đã ra tay cứu anh. Cô còn tặng anh miếng ngọc bội lúc trước Thiên Thiên đã tặng cho cô. Hôm sau Mạnh Quá lại đến giả vờ đầu hàng nhưng Thiên Thiên đã nhìn ra ý đồ rồi thả anh đi. Cô hẹn ngày mai tiếp tục giao đấu. Cô chia thành hai nhóm, một nhóm do cô chỉ huy và nhóm còn lại do Hàn Thước và Sở Sở dẫn quân. Nhưng Hàn Thước lại cho rằng Mạnh Quá sẽ bắt được cô, một mình cô đi quá nguy hiểm. Cô xin đi với tỷ tỷ nhưng Sở Sở không đồng ý. Thiên Thiên thà mang ảnh Hàn Thước đi để đuổi tà còn hơn. Cô nhất quyết không chịu chung đội với anh. Cô chọn ở lại doanh trại để mặc cho Hàn Thước và Sở Sở mỗi người tấn công một phía. Hàn Thước tức giận bỏ đi. Thiên Thiên quay sang định tỷ tỷ nhưng tỷ tỷ cũng bỏ đi. Sáng sớm ngày hôm sau Hàn Thước và Sở Sở đã dẫn quân vào rừng đánh sơn tặc, nhưng Mạnh Quá lại dẫn quân mai phục đến chỗ Thiên Thiên. Binh lính trong doanh trại quá ít, không đủ để chống đỡ lại sự tấn công của Mạnh Quá. Cô định bắn pháo cầu cứu nhưng pháo đã bị ướt không thể bắn được. Đến khi Hàn Thước nhận tin quay về thì Thiên Thiên đã bị bắt đi. Thấy vậy Hàn Thước vô cùng tức giận. Thiên Thiên bị bắt nhốt vào một căn phòng toàn lông hổ lông sói. Trên tường còn dán đầy kế hoạch của bọn sơn tặc. Nhìn ra ngoài thấy đám sơn tặc đang chuẩn bị rượu, Thiên Thiên ngỡ rằng cô đang bị ép hôn. Cô vội vàng kiếm vũ khí nhưng chẳng thể nhấc nổi một cái nào. Đến khi Mạnh Quá bước vào trong phòng, Thiên Thiên sợ mình sẽ bị bắt đi nhưng vẫn rất to mồm. Nhưng Mạnh Quá lại nói hắn muốn kết nghĩa huynh đệ với cô khiến cô ngơ cả người. Cô vui vẻ ra uống rượu ăn mừng với tất cả những người đang có mặt ở đây. Đến tối Hàn Thước dẫn người tới cứu Thiên Thiên thì cô đã say mềm. Khi Hàn Thước đến cô lại nói mình giờ là sơn tặc. Nói một hồi mới nhận ra người trước mặt là Hàn Thước.
Cô bỗng khóc bù lu bù loa lên. Cô còn trách anh sao đến muộn như vậy. Hàn Thước vội xin lỗi cô rồi bế cô về. Mạnh Quá cũng theo cô về doanh trại. Sáng hôm sau cô tỉnh dậy nhớ lại chuyện hôm qua thì xấu hổ không thôi. Cô đi tìm anh nhưng khi anh chạy tới chỗ cô thì cô lại bỏ đi. Cuối cùng anh cũng tóm được cô. Hai người đứng nói chuyện ở cửa. Cả Tô Tử Anh và Sở Sở đều thấy cảnh này. Tối đến Tô Tử Anh giở trò với Hàn Thước nhưng bị người hầu của Thiên Thiên lén nghe được và về báo cho cô. Khi cô đến nơi thì Hàn Thước đã bị trúng hợp hoa dương. Một khi nam nhân đã hít phải thì muốn ấy ấy. Không ngờ cô lại bị nhốt vào trong phòng cùng với anh. Hàn Thước thì cố kìm nén ham muốn của mình, còn Thiên Thiên lại sợ hãi chạy khắp phòng. Tô Tử Anh bên ngoài đã làm rơi mất chìa khóa nên không thể mở cửa. Để cố kìm nén ham muốn của mình, Hàn Thước dùng tay đấm vào tường đến nỗi chảy cả máu rồi ngất đi. Thiên Thiên sợ hãi chạy đến chỗ anh xem xét tình hình thì anh bất ngờ tỉnh dậy đè cô xuống sàn. Anh xin lỗi cô và hứa sẽ bù đắp cho cô. Đang nói thì Thiên Thiên bất ngờ hôn Hàn Thước. Tưởng rằng hai người sẽ có cảnh chim chuột thì người hầu đã kịp thời chạy tới hất nước vào người Hàn Thước. Cuối cùng Hàn Thước cũng tỉnh nhưng anh lại tức giận vì người hầu làm hỏng chuyện tốt của anh. Về tới phòng anh liền trách tội tên hầu tới không đúng lúc gì cả. Thiên Thiên về phòng cũng tiếc nuối vì gạo sắp nấu thành cơm rồi còn hỏng. Nghĩ lại cũng thấy Hàn Thước cũng được, cũng đẹp trai, giỏi giang các thứ. Đang nằm suy tư dưới đất thì Hàn Thước đi vào. Cô rót trà mời anh nhưng cứ mải mê ngắm anh nên rót trà tràn cả ra ngoài. Anh tới tìm cô để xin lỗi về việc khi nãy nhưng cô lại cư nhiên nói không có gì. Anh chạy đến chỗ cô xem cô có bị thương không thì nghe thấy tiếng tim cô đập thình thịch. Thấy vậy cô liền đẩy anh ra. Anh muốn kết hôn với cô, dành tất cả những gì tốt đẹp cho cô. Nhưng tiếc là hai người lại đang ở thành Hoa Viên nên anh chẳng làm được gì cho cô. Anh mong cô hiểu cho anh. Khi anh đang định tiến tới hôn cô thì người hầu lại vào gọi. Đám người hầu này thật vô dụng, việc cần làm thì không làm, việc không cần thì cứ bâu vào. Lúc này Sở Sở đang tra hỏi chuyện khi nãy, nhưng Tô Tử Anh không nhận tội còn đổ lỗi cho tên người hầu đã chạy trốn. Hàn Thước và Thiên Thiên đều đã biết hắn đứng sau việc này nhưng không vạch trần. Họ cho rằng Tô Tử Anh vẫn còn có lợi, giữ hắn lại để lợi dụng về sau sẽ mang về cho Bùi Hằng xử lý. Sở Sở gọi Thiên Thiên tới chơi cờ nhưng mục đích chính là để khẳng định cô cũng thích Hàn Thước và sẽ giành lại anh. Thiên Thiên dù không muốn nhưng vẫn nói sẽ trả lại anh cho cô. Thắng trận rồi thì phải đi về. Hàn Thước tính lên xe cùng Thiên Thiên nhưng hôm trước có thêm Tô Tử Anh còn hôm nay có thêm cả Mạnh Quá. Xe đã chật rồi anh chẳng vào được nữa liền lôi cô ra ngoài. Anh đưa cô lên ngựa để hai người cùng đi nhưng cô lại bắt anh cho cô xuống. Dù không nỡ nhưng cô thẳng thừng nói cô không thích anh. Khi anh định hôn cô nhưng cô không đẩy ra thì anh biết là cô đang nói dối. Cô nghĩ ra đủ lý do để từ chối anh nhưng anh vẫn muốn bên cô. Cô vẫn quay lưng trở về xe. Trở về tới thành, Tô Tử Anh bịa chuyện nói xấu Hàn Thước. Hắn nói anh không những không bảo vệ Thiên Thiên còn để cô rơi vào chỗ nguy hiểm. Đến hôm học văn Hàn Thước cứ nhìn cô liền lấy quyển sách che mặt. Khi Bùi Hằng đến chỗ cô thì cô nói là ở trên núi rất nhớ anh và muốn nghe anh giảng nhiều hơn. Hàn Thước tính ra nói với Bùi Hằng nhưng thấy thấp hơn liền nhảy lên ghế đứng. Hai người đôi co xem cô hiểu hay không hiểu. Quay sang hỏi cô thì cô liền chạy đi. Thiên Thiên đến chỗ người kể chuyện nghe kể chuyện về mình. Câu chuyện trên núi uy mãnh đều kể về cô. Thiên Thiên được mọi người khen ngợi. Thấy cô ở đấy mọi người càng chúc mừng thêm. Sở Sở đi qua nghe thấy cả câu chuyện liền nghĩ mọi việc mình làm đều vô ích nên chẳng quan tâm mà rời đi. Bùi Hằng và Hàn Thước cũng hẹn nhau ra nói chuyện ở Tử Lâu. Hai người nói chuyện nhưng vở kịch ở bên dưới đã nói hết những gì trong lòng cả hai. Câu chuyện rất giống hoàn cảnh của hai người nhưng chẳng ai dám nhận. Hàn Thước hỏi về Tô Tử Anh thì Bùi Hằng nói anh tin Tô Tử Anh hơn Hàn Thước. Hàn Thước lại nghĩ những việc Tô Tử Anh làm đều do Bùi Hằng sắp xếp. Tô Tử Anh cũng đi báo với Thiên Thiên. Bùi Hằng vừa rời đi thì Thiên Thiên cũng đến. Thiên Thiên trách Hàn Thước sao dẫn Bùi Hằng đến chỗ xem kịch như thế này. Cô còn nói anh nhỏ mọn các thứ rồi rời đi. Hàn Thước muốn mời Bùi Hằng sang phủ nói chuyện lần nữa. Tối đến anh làm một bàn đầy món ăn để xin lỗi về chuyện của Bùi Hằng. Không ngờ anh mời cả Mạnh Quá, Tô Tử Anh và Bùi Hằng đến. Bàn ăn thì nhỏ mà có tận 5 người ngồi. Thêm việc tranh cãi xem Thiên Thiên thích ai làm bàn ăn nhỏ càng nhỏ thêm. Đang căng thẳng thì Mạnh Quá hét lớn khiến Thiên Thiên giật cả mình. Mọi người ngồi xuống nói chuyện. Cô giả vờ say nhận Hàn Thước là Bùi Hằng, nhận Bùi Hằng là Hàn Thước đã thế còn giả vờ nôn ọe để rời đi. Nhưng cô vẫn muốn xem Tô Tử Anh sẽ hại mình như thế nào, vì vậy cô để cho hắn vào trong phủ mình. Câu chuyện ngày càng trở nên phức tạp, hết chuyện người này chưa xong lại thêm người khác xen vào. Đêm đến Tô Tử Anh cất giấu bản đồ phòng ngự thành vào phủ Nguyệt Ly nhằm đổ tội cho Thiên Thiên ăn cắp. Không ngờ người hầu của cô đã thấy được và đem bản đồ về cho cô xem. Cô cũng thắc mắc không hiểu vì sao Tô Tử Anh có được tấm bản đồ này. Cô không vội vạch trần hắn mà sai người để lại chỗ cũ. Cùng lúc đó Sở Sở cũng nhận được mật báo nói Thiên Thiên lấy bản đồ phòng ngự thành cất giấu ở trong phủ. Sở Sở cứ tưởng đây là kế hoạch của Thiên Thiên để nhường lại vị trí thiếu thành chủ cho mình nên đã cho gọi người vào lục soát. Thiên Thiên nghe tin lục soát vẫn nằm ườn ra ngủ không quan tâm, tìm cả phủ vẫn không thấy gì. Sở Sở liền hỏi ai đã mang bức mật báo đến. Lúc này Tô Tử Anh cũng ra mặt nói Thiên Thiên mưu đồ tạo phản nên hắn đã báo cáo. Tô Tử Anh lấy ra chiếc hòm hắn đã giấu bản đồ. Thiên Thiên đã biết trước nên không lo lắng mà thừa nhận cô đã lấy bản đồ. Không hiểu Thiên Thiên đang có mưu kế gì. Đến khi mở chiếc dương ra thì lại không thấy bản đồ đâu mà lại thấy tranh của Bùi Hằng. Thiên Thiên cũng không hiểu vì sao mọi chuyện lại thành ra như vậy. Rõ ràng cô đã để tấm bản đồ lại rồi mà. Hóa ra Hàn Thước đã bí mật làm chuyện này. Anh biết Tô Tử Anh có ý hãm hại cô nên đã cho người theo dõi và lấy đi tấm bản đồ. Đến khi Bùi Hằng đến Tô Tử Anh vẫn giả mồm nói Thiên Thiên hãm hại mình. Hắn nói cô độc ác không coi mọi người ra cái gì.
Một hồi rồi hắn cũng nhận hắn chính là người đã hại cô vì ngày trước cô đã đánh đập hắn. Thiên Thiên bất đắc dĩ thừa nhận mình là người đổi tấm bản đồ. Sở Sở rời đi vẫn không quên nhắc cô trả lại hai thứ. Mọi người rời đi hết thì Hàn Thước cũng xuất hiện. Anh thừa nhận mình là người đã đổi bản đồ. Cô chắc anh sao lại lấy tranh của Bùi Hằng bỏ vào. Anh liền đổ cho người hầu. Lúc này mọi người mới biết tranh vốn ở trong dương từ trước, người hầu chỉ lấy ở dưới bỏ lên thôi. Cô biết là do mình nên đã nhận sai. Anh bảo nếu cô ở thành Huyền Hổ thì anh đã ly hôn lâu rồi. Nghe vậy cô liền bảo anh ly hôn luôn đi. Hàn Thước lại nói nể tình cảm của hai người, hơn nữa do cô trẻ người non dạ tò mò nên bỏ qua cho. Sao mà anh nỡ chia tay với cô được? Chuyện cô giấu tranh của Bùi Hằng trong phủ cũng đã lan ra khắp thành. Mọi người bàn tán xôn xao. Cô đến xin lỗi Bùi Hằng nhưng anh bảo cô với anh đều thích nhau thì chuyện này cũng chẳng có gì là sai. Anh cũng không quan tâm mọi người nói cái gì. Anh còn muốn cô ly hôn với Hàn Thước để hai người có thể đến với nhau. Nhưng cô không tin là anh thích mình, không tin những điều anh nói. Cô chạy đến chỗ mẹ thì bị mẹ hỏi có thích Bùi Hằng không. Thiên Thiên vẫn một mực từ chối. Khi cô nói cô muốn ly hôn với Hàn Thước thì mẹ cô đồng ý luôn. Nhưng cô lại nói muốn về hỏi ý anh trước. Cô về phủ nghĩ bao nhiêu cách để nói về chuyện ly hôn với anh. Đang quỳ dưới đất thì anh đi vào. Cô vẫn không biết nói với anh thế nào thì người hầu mang một hộp đậu đỏ của Bùi Hằng vào cho Thiên Thiên. Ngụ ý là Bùi Hằng đang tương tư Thiên Thiên. Tên người hầu còn nói thành chủ truyền lệnh cho Hàn Thước và Thiên Thiên phải ly hôn. Anh kêu người lôi tên kia ra và đổ hộp đậu đỏ đi. Anh quay sang nhìn cô nhưng cô lại tránh mặt anh. Anh nói thích cô, anh không thể sống thiếu cô rồi hôn lên trán cô một cái. Cô chạy đến chỗ mấy người kể chuyện để tìm cách giải quyết những câu chuyện ngày càng phức tạp. Người của thành Huyền Hổ cũng đến chỗ Hàn Thước báo việc họ đã giấu thuốc nổ chuẩn bị đánh thành Hoa Viên, nhưng Hàn Thước lại bảo chưa đến lúc và không cho họ tự ý hành động. Tối đến Sở Sở uống say chặn đường Hàn Thước không cho anh đến yến tiệc để mặc một mình Thiên Thiên ứng xử với mọi người. Sau đó anh đưa Sở Sở về phòng. Sở Sở nói cô rất thích Hàn Thước nhưng anh không quan tâm, anh chỉ thích một mình Thiên Thiên mà thôi. Tại yến tiệc thành chủ không ra mặt bỏ mặc Thiên Thiên chủ trì hết. Người thành Huyền Hổ làm khó bắt cô rót rượu cho họ. Cũng may có Bùi Hằng ra tay xử lý nên cô không bị mất mặt. Thành chủ nghe được cũng muốn sớm cho Hàn Thước và Thiên Thiên ly hôn xem anh có ý đồ gì. Hàn Thước trở về cũng trách người của mình sao lại làm khó cô, nhưng họ lại nói anh mềm lòng, chi bằng đánh luôn thành Hoa Viên rồi mang cô về. Hàn Thước vẫn kiên quyết không cho đánh. Đang căng thẳng thì nhìn thấy Thiên Thiên và Bùi Hằng tình tứ với nhau, không biết anh có cho đánh không đây. Thiên Thiên đến phủ của Nguyên Nguyên, cô gặp Tô Mộc nhờ anh quan tâm đến Nguyên Nguyên hộ mình, nhưng Tô Mộc lại nói Nguyên Nguyên rất mạnh mẽ nên cô không cần lo. Cô chúc Tô Mộc và Nguyên Nguyên sớm đến bên nhau, nhưng Nguyên Nguyên bỗng xuất hiện chặn lời cô. Thiên Thiên vội lấy lý do rồi rời đi. Hàn Thước đang vừa chơi cờ với người hầu vừa nói chuyện ly hôn của anh và Thiên Thiên. Người hầu lại nói anh và Thiên Thiên trở về vị trí cũ. Cô làm thành chủ còn anh trở về thành Huyền Hổ giống như quân trên bàn cờ. Anh lại nói nếu xóa được ranh giới trên bàn cờ, tức anh chiếm được thành Hoa Viên thì sẽ có được cô. Tối đến Sở Sở vẫn cho quân đi tuần và nhắc nhở binh lính chú ý đề phòng bị tấn công. Người của Hàn Thước vẫn bí mật vận chuyển thuốc nổ vào trong thành. Thành Hoa Viên mở cuộc thi săn và cắm quân ở trong rừng. Thành chủ trách Thiên Thiên rằng Hàn Thước có gì hơn Bùi Hằng mà cô cứ đâm đầu vào. Cô vẫn một mực từ chối nói cô không thích Bùi Hằng. Hàn Thước vừa tới thì cô liền rời đi. Vừa ra tới cửa thì Bùi Hằng cũng đến. Anh không muốn cô bị khó xử nữa nên mối quan hệ của họ chỉ dừng lại ở bạn bè. Thành chủ thì vẫn cứ khen Bùi Hằng cho rằng Bùi Hằng rất hợp với Thiên Thiên. Hàn Thước vẫn luôn nói anh và Thiên Thiên tâm đầu ý hợp không ai lệ thuộc ai. Thành chủ lại đưa ra một loạt điều kiện ý muốn bắt anh phải chia tay cô. Lúc sau thành chủ cho gọi cả ba cô công chúa đến hỏi về việc thành hôn. Hỏi đến Nguyên Nguyên thì Nguyên Nguyên nói không cần. Chuyển sang hỏi Sở Sở thì Thiên Thiên nghĩ rằng Sở Sở thích Hàn Thước nói ra sẽ khó xử nên cô quay sang nói Nguyên Nguyên. Cô khuyên Nguyên Nguyên nên chọn chồng bằng cách ném tú cầu sẽ vui hơn. Sau đó cô lại đi săn với Sở Sở. Sở Sở bắn được một con thỏ. Cô vui mừng đi nhặt nhưng Sở Sở lại rút tên bắn cô. Mũi tên đang bay về phía cô thì may sao Hàn Thước ở đối diện bắn tên tới. Hai mũi tên bắn vào nhau không bắn trúng cô. Thiên Thiên thấy Hàn Thước xuất hiện ngại ngùng rời đi. Hàn Thước đến nói chuyện với Sở Sở. Anh không ngờ cô lại nỡ rút tên bắn chính em gái của mình. Sở Sở lại cho rằng Thiên Thiên từ lâu đã không coi cô là tỷ muội nên cô cũng chẳng quan tâm. Sở Sở còn nói sẽ xin thành chủ cho hai người thành hôn. Hàn Thước thì vẫn một mực nhận sẽ ở bên Thiên Thiên. Sở Sở vẫn cố cãi nói Thiên Thiên không xứng với anh. Anh trách cô không hiểu Thiên Thiên, càng không hiểu anh rồi rời đi. Thiên Thiên vẫn chưa rời đi mà đứng sau gốc cây đã nghe hết mọi chuyện. Lâm Thất mang thỏ đến chỗ Bùi Hằng muốn nấu cho anh ăn nhưng anh nói không muốn ăn thịt thỏ. Thiên Thiên vừa mang con thỏ tới thì anh lại gọi Tô Mộc ra thịt thỏ. Lâm Thất thấy thế thì gào lên. Thiên Thiên chẳng muốn đôi co với cô ta nên bỏ con thỏ vào lòng cô ta rồi gọi Tô Mộc ra nói chuyện. Thiên Thiên nói anh sao không ở chỗ Nguyên Nguyên để tìm hiểu nhau nhiều hơn. Tô Mộc nhận thân phận thấp kém chẳng dám trèo cao, mong Thiên Thiên không nói chuyện này nữa. Không hiểu bằng cách nào tên Tô Tử Anh đã trốn thoát ra khỏi ngục. Hắn chạy tới chỗ Sở Sở nói muốn phò trợ cô. Qua bức mật thư mà hắn còn biết được chuyện người của Hàn Thước đang chuyển pháo vào thành. Nhưng Sở Sở lại lo lắng cho Hàn Thước nên chưa dám dùng binh trong thành. Nếu chuyện này đến tai thành chủ bà ấy nhất định sẽ giết Hàn Thước. Cô nghe Tô Tử Anh xui dại chạy tới chỗ Bùi Hằng mượn quân. Bùi Hằng nghe Sở Sở nói chuyện này sẽ giúp anh có thể đến với Thiên Thiên thì liền cho mượn quân. Hàn Thước và Thiên Thiên gặp nhau nhưng cô lại đi qua anh như không nhìn thấy gì. Anh gọi cô lại để nói chuyện nhưng chưa kịp nói gì Thiên Thiên đã bảo mai là thất tịch nên cô muốn lo cho Nguyên Nguyên. Vì vậy cô rất bận không thể đi chơi với anh.
Hàn Thước trách cô suốt ngày làm ngơ anh như vậy thì sao anh có thể kiên trì yêu cô được nữa. Mặc dù trong lòng không hề muốn nhưng Thiên Thiên lại bảo anh đừng cố làm gì. Hai người đỏ hoe mắt rời đi. Hàn Thước tới chỗ người của thành Huyền Hổ quyết định cho nổ thành. Đêm thất tịch mọi người vui chơi náo nhiệt khắp thành. Thiên Thiên cũng mặc một chiếc váy đỏ đi đến chỗ Nguyên Nguyên, nhưng đã muộn rồi mà Tô Mộc vẫn chưa đến. Nguyên Nguyên cũng lo lắng không biết Tô Mộc có bắt được tú cầu không. Thiên Thiên lại bảo mọi chuyện đã có cô lo. Đến khi ném Nguyên Nguyên chỉ cần giấu tú cầu đi còn cô sẽ đưa quả tú cầu khác cho Tô Mộc. Lúc sau Tô Mộc cũng đến nhưng những người ở đó nói anh và Nguyên Nguyên không xứng nên anh quay lên nhìn cô rồi lắc đầu rời đi. Nguyên Nguyên vừa cười thì thấy Tô Mộc rời đi, mặt cô lại đần ra. Thiên Thiên mang một quả tú cầu xuống nhưng chẳng thấy Tô Mộc đâu. Đã vậy cô còn nghe người ta nói Hàn Thước vì cô mà đeo vòng đồng. Cô nghĩ lại hôm qua cô đã nói chuyện với anh quá thờ ơ. Nghĩ vậy cô liền giao lại quả tú cầu cho người hầu để chạy đi tìm Hàn Thước. Cô chạy đến chỗ Sở Sở mong Sở Sở đi ngăn Hàn Thước. Sở Sở đã biết mọi chuyện nhưng không muốn đi giúp cô. Cô lại quay sang nhờ Bùi Hằng nhưng anh cũng không đồng ý giúp cô. Khi cô định tự mình chạy đi thì lại bị người của Sở Sở ngăn lại. Bên này, dù đã được người hầu khuyên không nên ném tú cầu nhưng Nguyên Nguyên vẫn quyết định ném. Tú cầu rơi xuống mạnh quá nhảy vào cướp được, nhưng nghe tin phải lấy đại công chúa hắn lại ném quả tú cầu đi. Một tên nhạc công đã bắt được. Nguyên Nguyên vẫn cho người truyền lệnh cô sẽ lấy nhạc công. Thiên Thiên mải miết chạy đi tìm Hàn Thước, đang đi tìm thì bị anh kéo lại. Cô vội xin lỗi anh, thừa nhận bản thân rất thích anh và hứa sẽ ở bên anh suốt đời. Hai người ôm nhau thắm thiết, cứ tưởng làm như vậy sẽ ngăn được anh nhưng Hàn Thước lại châm pháo. Dây vừa cháy thì người của Sở Sở cũng chạy tới bao vây khắp mọi nơi rồi kề kiếm vào cổ người của Hàn Thước. Nhưng ai ngờ pháo Hàn Thước châm không phải pháo nổ mà lại là pháo hoa. Hoa nổ ngập trời, ai cũng bất ngờ vì có pháo hoa xuất hiện. Hóa ra Hàn Thước đã tới chỗ người của thành Huyền Hổ để đánh thuốc mê, sau đó đổi pháo nổ thành pháo hoa. Thành chủ thành Hoa Viên cũng nhìn về phía thành Huyền Hổ cúi lạy. Hàn Thước lại bắt Thiên Thiên nói lại những lời nói ban nãy và hỏi lại cô có muốn ly hôn nữa không. Thiên Thiên nói không muốn ly hôn nữa rồi hôn anh. Bùi Hằng đi tìm Thiên Thiên thì thấy hai người đang hôn nhau. Anh nghĩ Hàn Thước thật sự yêu cô nên đã rời đi. Hôm sau Thiên Thiên đến chỗ Nguyên Nguyên khuyên cô không nên lấy Lục Bằng nhưng tỷ ấy lại không nghe. Cầu xin hết lời thì tên Lục Bằng cũng đến, hắn còn mang theo bánh cho Nguyên Nguyên. Thiên Thiên nói khéo đuổi hắn về thì hắn lại mang hết đồ sang bên đây rồi. Nguyên Nguyên cũng cho người làm theo ý hắn còn Thiên Thiên vẫn ra sức cầu xin. Người hầu cũng báo Tô Mộc có vật gửi đến. Thiên Thiên cứ nghĩ việc hôm qua chắc chắn có ích liền vội mở hộp ra. Trong hộp chẳng phải món quà gì xa lạ mà là miếng ngọc Nguyên Nguyên đã tặng Tô Mộc. Không phải là tặng mà là trả lại cho cô. Vật hoàn cố chủ. Nguyên Nguyên cũng ra gặp Tô Mộc. Tô Mộc lại khuyên cô không nên lấy Lục Bằng. Nguyên Nguyên lại bảo nếu anh chịu lấy cô thì cô sẽ không lấy Lục Bằng. Nhưng Tô Mộc vẫn không trả lời. Anh định lấy ra một chiếc khăn đưa cho cô nhưng khi nhìn thấy cô anh lại không dám. Thiên Thiên mang theo cục tức với tên Lục Bằng quay trở về phủ. Thấy Hàn Thước đang chờ mình ở cửa cô lại cười tươi. Hàn Thước mang đến cho cô ăn nhưng đen thay chiếc bánh lại giống hệt bánh tên Lục Bằng đem đến. Cô lại bắt đầu chửi rủa. Hàn Thước cứ tưởng cô chửi anh nên khuyên cô bớt lời. Nói một hồi cuối cùng anh cũng nhận ra cô đang chửi tên Lục Bằng. Anh liền thêm lời chửi hắn. Lúc sau hai người cũng quay lại câu chuyện của mình. Vừa mới chập tối mà hai người đã nói tới chuyện đi ngủ. Người hầu của cô đã mở cửa phòng cho cô nhưng anh và cô vẫn nắm tay không chịu về. Hai người nói đi nói lại những lời chúc ngủ ngon ngọt xớt. Lâu quá nên người hầu của hai người đã lôi họ ra để về. Đêm xuống cô đang tẩy trang thì anh chui cửa sau vào. Anh đến để mang bánh cho cô. Đến khi về thì bị người hầu chặn cửa. Cô bảo để cô đánh lạc hướng cho anh về thì anh lại muốn ở lại ngủ. Sao anh không chui về bằng cái cửa lúc nãy chui vào nhỉ? Muốn thì sẽ tìm cách còn không muốn thì tìm lý do mà. Cô tưởng anh muốn làm chuyện thầm kín nên đã chuẩn bị tinh thần. Nhưng Hàn Thước lại nói anh sẽ để cô chủ động. Cô không muốn nói trước nhưng khi thấy anh ngủ dưới sàn cô cũng không nỡ nên đành kêu anh lên giường. Tưởng là gạo nấu thành cơm rồi nhưng hai người chỉ ôm nhau ngủ thôi. Cái kết đúng lãng xẹt luôn. Sáng hôm sau người hầu của Hàn Thước đi tìm cả phủ vẫn chẳng thấy anh đâu. Hắn bèn chạy đến phủ Thiên Thiên tìm. Người hầu của cô lại cam đoan Hàn Thước không có ở đây. Vừa dứt lời thì Hàn Thước mở cửa phòng bước ra. Khi tới lớp học mọi người đang xì xầm chuyện Hàn Thước và Thiên Thiên đêm qua đã qua đêm với nhau. Nghe thấy vậy Sở Sở quyết tâm không nhún nhường nữa. Bùi Hằng đến lớp nói kể từ nay anh sẽ không dạy nữa, sẽ có người khác dạy thay anh rồi rời đi. Thiên Thiên vội đuổi theo hỏi lý do. Anh nói vì anh không có được cô nên không muốn tiếp tục dạy học nữa. Nghe tin Bùi Hằng không dạy học nữa, Tô Mộc cũng chẳng thể tiếp tục mài mực giúp anh nên cũng xin rời đi. Tô Mộc quay về giáo ty phường. Mọi người đổ xô đến xem anh nhưng Tô Mộc chỉ đi ra rồi lại đi vào. Chỉ như vậy thôi cũng khiến mọi người reo hò. Lâm Thất muốn đánh nhưng chẳng thể vì Tô Mộc đến đây sẽ giúp cô kiếm tiền. Lục Bằng còn muốn tới làm thân với thành chủ vì hắn nghĩ hắn sắp thành con rể của bà. Thật là không biết vị trí của bản thân mà. Cóc ghẻ còn muốn ăn thịt thiên nga. Hắn còn tự ý gắn vòng đồng dù chẳng ai yêu cầu hắn làm. Sở Sở cũng tới báo cáo chuyện Hàn Thước giấu thuốc nổ nhưng có lẽ biết cô mai phục nên anh đã đổi thuốc nổ thành pháo hoa. Thành chủ không ngạc nhiên với chuyện của Hàn Thước mà lại ngạc nhiên và tức giận vì chuyện của cô. Bà đã biết chuyện của cô và Hàn Thước nên trách cô cố chấp không chịu hiểu. Sở Sở lại trách vì bà lúc nào cũng bao che cho Thiên Thiên nên cô mới mất cả chức thiếu thành chủ và Hàn Thước. Hàn Thước đã vì Thiên Thiên mà thay đổi kế hoạch còn cô thì mạo hiểm cả thành để bắt anh. Thành chủ tự trách uổng công bà đã nuôi Sở Sở thành người kế vị, nhưng Sở Sở biết trong mắt bà chỉ có Thiên Thiên. Cô tức giận quay người bỏ đi. Thành chủ Tăng Sông ngất đi vì nuôi được đứa con gái mát lòng mát dạ.
Nghe tin mẹ bị trúng gió, Thiên Thiên liền chạy tới chỗ Sở Sở nói chuyện. Cô hứa sẽ trả lại vị trí thiếu thành chủ cho Sở Sở, nhưng Sở Sở lại nói những lời cô nói chỉ là hứa suông. Thiên Thiên thấy tỷ tỷ đã thay đổi nên quyết định sẽ không để chức vị thiếu thành chủ và Hàn Thước rơi vào tay cô. Sở thẳng thừng đuổi cô đi. Mọi người đến tìm thành chủ bàn việc nhưng lại hay tin thành chủ lâm bệnh. Tất cả mọi người lại lo lắng cho thành Hoa Viên. Thành Huyền Hổ cách đây 500 dặm luôn ngăm nghe đánh chiếm thành. Thiên Thiên lấy chức vị thiếu thành chủ yêu cầu mọi người giữ kín chuyện, ai mà lộ tin sẽ giết cả nhà. Cô còn cấm túc Sở Sở và bắt chép phạt 100 lần. Sở Sở liệu có chịu ngồi yên không đây? Tên Lục Bằng đến Giáo Ti phường tìm Tô Mộc. Mọi người chê hắn không được đại quận chúa quan tâm, không bằng Tô Mộc. Hắn thì không coi ai ra gì. Hắn cho rằng mình là người được đại quận chúa chọn và chê Tô Mộc lẳng lơ. Tô Mộc cho rằng hắn không xứng với Nguyên Nguyên, hắn lại chê cô là người tật nguyền. Tô Mộc nổi giận tát cho hắn một cái. Khi Lục Bằng tức giận vừa đi về vừa lải nhải đã bị Tô Tử Anh kéo vào một góc xử lý. Khi Thiên Thiên đang ngồi mân mê với đống sớ chất cao như núi thì được báo tin Lục Bằng đã chết. Cô liền chạy qua chỗ mấy tiên sinh kể chuyện để tìm hiểu nguyên nhân cái chết của Lục Bằng. Cô nhớ lại câu chuyện mình đã viết, Lâm Thất sẽ đổ tội cho Hàn Thước để bảo vệ người của cô ta. Quả nhiên Lâm Thất đã tìm ra hung khí tính đổ tội cho Hàn Thước. Thiên Thiên đến chỗ Lâm Thất để điều tra vụ Lục Bằng. Cô ta kêu Thiên Thiên vu khống nên Thiên Thiên đã kêu lục soát. Họ Lục được bản phác thảo con dao giết Lục Bằng và con dao trong ngăn tủ. Chứng cứ rõ ràng, Thiên Thiên kêu người bắt nhốt Lâm Thất lại. Tô Tử Anh tới chỗ Sở Sở báo cáo mọi chuyện. Anh còn nói anh đã đổ tội cho Lâm Thất. Sở Sở cũng sợ sẽ bị liên lụy. Thiên Thiên cho họp mọi người xem xử lý Lâm Thất thế nào. Ban đầu cô khẳng định sẽ không tha cho Lâm Thất, nhưng khi Sở Sở đến nói Lâm Thất phải chịu tội chết thì cô lại nghĩ lại. Sở Sở lại nói cô làm việc quá cảm tính. Thiên Thiên đến ngục Lâm Thất thăm cô ta. Có người tới Lâm Thất tưởng Sở Sở đến thì vui mừng chạy ra đón tiếp, nhưng khi nhìn thấy Thiên Thiên cô ta lại tỏ ra không vui. Thiên Thiên khuyên cô ta nên bỏ thói tùy tiện. Lâm Thất còn nói ngược Thiên Thiên tùy tiện số 2 thì không ai dám số 1. Thiên Thiên nói sẽ tha tội chết cho Lâm Thất nhưng sẽ để cô lưu đày tới thành Huyền Hổ. Cô còn cho Lâm Thất một tấm lệnh bài làm bằng vàng ròng nhưng lại bị vứt đi. Thiên Thiên cũng không muốn nói tiếp, cô liền quay người rời đi. Lâm Thất lại hỏi sao Sở Sở không đến. Thiên Thiên cũng không kể Sở Sở muốn đẩy tội chết sang cho cô ta. Cô chỉ bảo cô đã nhốt Sở Sở lại. Tối đến Thiên Thiên lại vùi đầu vào đống sổ sách. Cô biết người của thành Huyền Hổ vẫn còn ở ven thành. Cô cũng rất lo lắng. Thấy Hàn Thước đi vào cô liền đưa cho anh xem thì anh dặn cô cứ yên tâm. Anh còn ở đây thì không ai dám làm gì. Cô nói hay anh cứ ở thành Hoa Viên đi. Hàn Thước lại nói anh chưa suy nghĩ đến điều này. Sau đó hai người lại bắt đầu ân ái với nhau nhưng lại bị hết người này đến người khác làm phiền. Sáng hôm sau Lâm Thất đã bị đưa đi lưu đày. Hai tên lính áp tải cô, vừa cởi còng ra cho cô vừa than phiền sao phải chăm sóc cô. Lâm Thất nghĩ do Sở Sở căn dặn nhưng hai tên lính lại bảo do thiếu thành chủ căn dặn. Vừa nghe được thiếu thành chủ thì ở trong bụi cây có một đám bắn tên ra. Hai tên lính bị hạ ngay tại chỗ, còn Lâm Thất đã vắt chân lên cổ mà chạy nhưng vẫn bị bao vây. Giằng co một lúc cuối cùng cô cũng lột được mặt nạ của một tên. Lúc này Lâm Thất đã biết đó là người của Sở Sở nhưng cô lại bị trúng tên, ngã xuống sông và trôi theo dòng nước. Nguyên Nguyên đến Giáo Ti phường để tìm Tô Mộc nhưng Tô Mộc vẫn không muốn tiếp cô. Cô dúi vào tay anh miếng ngọc bội lúc trước và nói mai sẽ đến tiếp, nhưng anh lại bảo người hầu của cô đưa cô về. Nhưng khi cô đi Tô Mộc lại quay lại nhìn theo bóng cô. Thiên Thiên vẫn đang đứng trầm ngâm buồn thiu. Hàn Thước lại tới làm trò cho cô vui. Hai người nói đến chuyện của Tô Mộc và Nguyên Nguyên rồi dặn nhau sau này có chuyện gì thì cũng phải cùng nhau nghĩ cách. Hai người chuẩn bị làm chuyện đó. Có kinh nghiệm từ những lần trước, lần này cô lấy tấm biển không làm phiền treo trước cửa. Đúng lúc này Mạnh Quá chạy đến báo tin Lâm Thất đã chết. Cô liền chạy tới mấy vị tiên sinh để nghĩ cách, nhưng số mệnh đã vậy chẳng thể làm được gì khác. Cô lại về than thở Hàn Thước muốn anh đi nói chuyện với Tô Mộc. Hàn Thước đương nhiên đồng ý đi tìm Tô Mộc để khuyên hắn giúp cô. Lúc này Thiên Thiên bí mật nhờ Bùi Hằng làm chuyện gì đó. Bùi Hằng cũng gật đầu đồng ý giúp cô. Tối hôm đó Hàn Thước và Tô Mộc gặp nhau. Hôm sau Nguyên Nguyên đến tìm Tô Mộc nhưng không thấy anh đâu thì cũng bắt đầu lo lắng. Nguyên Nguyên lệnh dán cáo thị tìm Tô Mộc khắp nơi. Thiên Thiên nhờ Hàn Thước đi tìm Tô Mộc nhưng lại lo nhỡ may cô gặp chuyện gì thì chẳng ai có thể giúp. Anh liền đưa cô tấm lệnh bài của thành Huyền Hổ, nếu có chuyện bất chắc thì có thể dùng. Tại Giáo Ti phường, Tư Hình đại nhân đến điều tra vụ án Tô Mộc mất tích. Đám nhạc công đều đổ tội cho Hàn Thước làm. Hàn Thước cùng với Thiên Thiên cũng đến đây để hỏi chuyện. Tư Hình đại nhân cũng đưa ra chứng cứ, nơi tìm thấy thắt lưng của Tô Mộc có dấu chân của Hàn Thước. Thấy vậy Thiên Thiên liền khuyên Hàn Thước hợp tác với mọi người để giải quyết cho xong việc này. Dù gì anh cũng không làm việc này thì cần gì phải sợ. Anh nghe theo lời cô đi theo Tư Hình đại nhân về Đại Lao mà không có chút đề phòng nào. Anh được đưa đến nhà lao, được uống trà Thiên Thiên mang đến. Bỗng có người mang vật chứng mới đến, không ngờ vật chứng lại chính là tấm lệnh bài anh cho Thiên Thiên. Chưa kịp hiểu chuyện gì đang xảy ra thì Hàn Thước bỗng ngất đi. Anh bị xích tay xích chân và bị nhốt trong ngục tối. Bùi Hằng đến truyền lệnh đáng lẽ là phải tử hình nhưng niệm tình xưa nên cho anh đi lưu đày ở nơi xa xôi, không được về Hoa Viên cũng chẳng thể về thành Huyền Hổ. Bùi Hằng còn đưa ra đơn ly hôn mà Thiên Thiên viết. Hàn Thước cho rằng chắc chắn Thiên Thiên có điều gì đó giấu anh. Anh tức giận muốn gặp Thiên Thiên để nói chuyện. Bùi Hằng cũng chẳng ngăn cản anh mà cho anh đi gặp cô. Đến nơi hai mắt anh đỏ hoe lững thững bước vào trong phòng. Cô mặt lạnh như tiền nói cô đã chán anh rồi nên không muốn gặp anh nữa. Tất cả những chuyện cô làm đều là lợi dụng anh. Ngay cả việc lấy long cốt cho anh cũng chỉ để anh làm bùa hộ thân cho mình. Cô còn nói cô không hề bị mất võ công rồi phi một cái chén dính tường làm anh cũng ngỡ ngàng.
Sau đó cô mở bản đồ chỗ anh đi lưu đày và nói chỉ có mình cô biết nơi anh phải đi lưu đày. Nếu Thành Huyền Hổ tìm thấy anh thì chỉ thấy xác anh mà thôi. Nhưng anh vẫn không tin những gì cô nói. Anh hỏi lại cô có thực sự thích anh dù chỉ một chút không. Cô vẫn tỉnh bơ mặt không biến sắc nói không. Anh hỏi sao cô lại vẫn còn giữ dấu ấn hình trái tim anh tặng. Cô nói chỉ là cô quên thôi rồi ném con dấu vỡ tan. Kỷ niệm của hai người bỗng quay về. Anh đứng hình mất 5 giây rồi anh tự trách mình không hiểu cô cuối cùng đau đớn vứt bỏ chiếc vòng đồng ở tay. Giờ đây anh coi cô như một chiếc rằm trong tim. Anh quyết định từ nay hai người ân đoạn nghĩa tuyệt. Cô không nỡ nhìn tay anh chảy máu nên quay đi. Nghe anh bảo cắt đứt quan hệ thì cũng đi luôn. Cô nhìn anh rời đi rồi khóc một mình dưới mưa từ tối cho đến sáng. Hôm sau Lâm Thất bị trôi giạt vào bờ tỉnh lại. May mắn thay chiếc tên chỉ bắn vào miếng lệnh bài Thiên Thiên đã tặng cô. Thiên Thiên cho gọi nhạc công đến đàn hát mấy ngày trời nhưng cô cũng chẳng vui lên tí nào. Khi người hầu đến thu dọn đồ, Thiên Thiên sợ họ sẽ mang con dấu vỡ kia đi nên ôm lấy nó bật khóc. Bùi Hằng đến giúp cô sửa con dấu. Anh cho rằng cô vẫn còn nhớ Hàn Thức nhưng cô chối không nhận. Bùi Hằng lại nói nếu Thiên Thiên buồn thì cứ coi anh là Hàn Thức cũng được, nhưng cô lại không cần. Tô Mộc cũng đến tìm Nguyên Nguyên nói lời từ biệt. Anh dặn cô uống thuốc đúng giờ và dặn dò thêm rất nhiều thứ nhưng vẫn không nhận thích cô. Sau đó anh quay lưng bỏ đi. Cô vì để níu kéo anh mà đứng dậy nhưng anh cũng chẳng thấy. Thiên Thiên đến chỗ mẫu thân tâm sự. Mặc dù bà bất tỉnh nhưng nghe cô nói đã đuổi Hàn Thức đi thì bất ngờ tỉnh dậy. Khi bà muốn giải quyết chuyện hôn nhân của Nguyên Nguyên thì biết tin Lục Bằng đã chết. Bà tự trách hôm đó bị ngất nên không nói chuyện được với Lục Bằng. Nghe mẫu thân nói xong, Thiên Thiên nhận ra ngày Sở Sở tranh cãi với bà thì Lục Bằng cũng ở đó. Cô liền hỏi xem Sở Sở còn ở trong phủ không. Thái giám báo Sở Sở vẫn còn ở trong phủ và ngày nào cũng chép phạt đầy đủ nhưng cô vẫn nghi ngờ. Hàn Thức được đi lưu đày bằng xe ngựa, chẳng như Lâm Thất phải đi bộ còn bị đánh úp. Khi xe ngựa áp giải Hàn Thức dừng lại bên đường để nghỉ chân thì có một đám người đi ngang qua. Hàn Thức đoán là có người đến giúp mình. Tối đó bọn họ dừng chân ở một quán ăn ven đường. Hàn Thức không chịu động đũa mà chỉ ngồi im. Đám người áp giải anh thì ăn uống hăng say. Đám người đó vừa ngất đi thì tên đầu bếp đến mở còng tay cho anh. Anh được đưa đến gặp Sở Sở. Khi cô hỏi anh đã thấy rõ bộ mặt của Thiên Thiên chưa thì anh lại nói không muốn nhắc lại chuyện cũ. Cô muốn anh giúp cô chuyện đánh Thành Hoa Viên. Anh cũng hiểu ý của Sở Sở. Anh chỉ yêu cầu một thứ đó là hắc thủy thạch. Sở Sở cũng không nghĩ ngợi gì nhiều, lập tức đồng ý. Khi Thiên Thiên đang chờ tin báo của Hàn Thức thì Mạnh Quá lại gửi thông tin về Tô Tử Anh. Tối đến khi Thành Hoa Viên chuẩn bị đóng cửa thì có một đám người phi ngựa đến, không ai khác chính là Sở Sở cùng Hàn Thước. Đám lính ra xem thì bị quân của hai người đánh lén từ phía sau. Người của Sở Sở lấy quần áo của đám lính rồi mặc vào. Hai người ung dung bước vào thành. Sở Sở và Hàn Thước cùng bàn chiến thuật đánh Thành Hoa Viên. Vì vẫn nghi ngờ Sở Sở nên Thiên Thiên tới tận nơi để hỏi rõ mọi chuyện. Mặc dù Sở Sở không nói thẳng là cô giết Lục Bằng nhưng những lời nói của cô cũng đủ để Thiên Thiên hiểu. Sở Sở còn hỏi Thiên Thiên về chuyện của Hàn Thước nhưng Thiên Thiên không nói gì. Thiên Thiên còn trách Sở Sở chọc mẹ tức giận đến nỗi đổ bệnh. Hàn Thước ở bên trong đã nghe thấy hết. Thấy Thiên Thiên rời đi anh định đuổi theo nhưng lại dừng lại. Thiên Thiên ra ngoài cửa dặn lính canh trông chừng Sở Sở thật kỹ nhưng đâu biết rằng lính canh lúc này cũng là người của Hàn Thước. Cô về phòng buồn chán lấy rượu ra uống. Mấy tên hầu mang đồ đến cũng nói cô bê tha không lo nghĩ cho an nguy của Thành Hoa Viên. Bùi Hằng cũng đến tâm sự cùng cô. Anh nói nếu cô nhớ Hàn Thước thì cứ ban lệnh ân xá là xong. Nhưng cô lại nói nếu Lâm Thất còn sống mới xoay chuyển được tình thế. Không ngờ Lâm Thất vẫn còn sống thật. Thiên Thiên uống mấy chén đã say nhìn Bùi Hằng ra Hàn Thước. Cô lại bắt đầu xin lỗi nói muốn ở cạnh anh, sau đó cô ngã gục vào trong lòng Bùi Hằng. Hàn Thước đứng sau thấy vậy cũng chẳng thể lao vào lôi Bùi Hằng ra. Thành chủ đứng ngắm trăng nghĩ nên trao lại chức thành chủ cho Sở Sở. Đang định cho người đến bỏ lệnh cấm túc cho cô thì lại nghe tin có người bao vây thành. Bà hỏi lại thái giám đã thu lệnh bài của Sở Sở chưa. Khi biết tin thái giám vẫn chưa thu hồi lệnh bài, bà liền nhận ra người bao vây thành chính là Sở Sở. Bà tức giận ho ra máu. Có mấy đứa con gái mà hết đứa này báo lại đến đứa kia báo. Sáng hôm sau Thiên Thiên vừa ngủ dậy thì có người đưa thư Mạnh Quá gửi cô. Cô cầm lấy đọc thì toàn thư nhảm nhí. Cô quay sang thì thấy người đưa thư chính là Hàn Thước. Cô không có thái độ ngạc nhiên mà chỉ bảo anh cầm lấy thư rồi nhảy lên giường nằm ngủ tiếp. Cô nói cô làm như vậy là để tốt cho anh và cô cũng rất buồn. Nhưng Hàn Thước lại nói cô vui quá hóa buồn thì có. Khi người hầu đi vào thông báo cả thành đã bị bao vây thì cô mới ngớ người. Anh còn mang cho cô một hộp quà, ở bên trong có 12 lọ nhỏ. Ban đầu Hàn Thước khăng khăng đó là mật ong nhưng khi Thiên Thiên hỏi lại lần nữa thì anh thành thật nói có một lọ là đoạn hồn tán. Anh nói mỗi ngày cô phải uống một lọ thì mẹ cô mới có thuốc uống. Thiên Thiên đắn đo chọn một lọ, chẳng có mật ong nào cả, bên trong là nước ép khổ qua. Cô định nhổ ra nhưng Hàn Thước lại nhắc nhở nếu cô không uống thì mẹ cô sẽ không có thuốc uống. Cô lại nhịn đắng nhịn cay nuốt vào. Anh cũng rời đi rồi cho người trông chừng cô. Tô Mộc định rời đi nhưng khi nghe tin có người bao vây hết phủ trong thành, anh lại lo lắng cho Nguyên Nguyên nên chạy về phủ. Đám lính mất dạy vứt đống tâm thư của Nguyên Nguyên vào trong phủ còn cười cợt nói sao cô không chết đi. Nguyên Nguyên đứng lên với lấy đống tâm thư nhưng lại ngã xuống. Tô Mộc vội chạy vào lấy đống tâm thư đang cháy ra. Lúc này Tô Mộc thừa nhận anh có tình cảm với Nguyên Nguyên và hứa sẽ ở bên cô. Sở Sở cho người nhốt thành chủ lại nhưng lại nói cô sẽ bảo vệ thành chủ. Nghe vậy bà cũng đủ hiểu mọi chuyện là như thế nào. Biết tin Thiên Thiên đang trong tay Hàn Thước bà cũng an tâm phần nào. Sở Sở ngang nhiên lên nắm quyền điều hành Thành Hoa Viên. Ai lên hỏi về việc này cũng bị đánh ngất rồi đưa đi. Bùi Hằng cũng đến khuyên Sở Sở quay đầu là bờ, nhưng như thế lại hết phim mất nên cô chẳng nghe. Bùi Hằng lại đến phủ Nguyệt Ly để gặp Thiên Thiên.
nhưng người của Hàn Thước bao vây không cho anh vào. Đã vậy anh còn bị người của Hàn Thước đánh chảy máu miệng. Bùi Hằng nằng nặc đòi vào gặp Thiên Thiên. Hàn Thước lôi anh vào tới cửa, nhưng khi anh chuẩn bị mở cửa vào thì Hàn Thước lại đẩy ngã anh. Thiên Thiên chạy ra ngăn cản thì Hàn Thước lại vác cô về phòng. Anh định cưỡng hiếp cô, nhưng khi nghe thấy cô kêu sợ anh lại bỏ qua. Sau đó anh ra khuyên Bùi Hằng nên từ bỏ rồi cho người kéo Bùi Hằng về. Thiên Thiên nghe được Sở Sở sẽ lên làm thành chủ thì mọi chuyện vẫn như cũ, không thay đổi được số phận. Hàn Thước đi đến đâu mọi người cũng khóa hết cửa nẻo lại rồi nói này nói nọ. Hôm nay Thiên Thiên lại được đưa cho mấy hũ thuốc nhỏ giống hôm trước, nhưng lần này số lượng đã thay đổi. Hôm nay cô nhận được số lượng ít hơn, đồng nghĩa với việc nguy cơ trúng độc sẽ cao hơn. Cô thản nhiên cầm một lọ lên uống, sau đó đổ tất cả thuốc trong những lọ còn lại ra một cái chén rồi uống cạn. Cô lấy cớ đó kêu la đau bụng rồi cho gọi Nguyên Nguyên tới khám. Hàn Thước biết cô giở trò liền mang 5 lọ giống của cô đến uống hết nhưng chẳng làm sao. Cô nói do cơ thể của cô yếu ớt nên cần người tới cứu. Ấy thế mà Hàn Thước lại nói sẽ gọi đại phu và nhất định không cho Thiên Thiên gặp người thân. Thấy thế cô liền ném cái gối vào người anh và trách anh không quan tâm cô. Cô nói mấy ngày anh đi cô nhớ thương anh rất nhiều. Vừa nói dứt lời thì có một đám nhạc công kéo đến. Họ nói thường ngày Thiên Thiên vẫn gọi họ đến nhưng mấy hôm nay lại không thấy cô gọi khiến họ rất nhớ cô. Đám người này thật biết cách phản chủ. Ngày muốn đàn hát thì kêu mệt, đang lúc nguy cấp thì lại kéo nhau đến. Nghe vậy Hàn Thước tức tối cho đám nhạc công vào rồi rời đi. Thiên Thiên mệt mỏi ngồi nghe đám nhạc công đàn hát. Khi cô định đuổi họ về thì bỗng nghe được tiếng đàn quen thuộc. Cô ngước lên xem thì nhận ra Bùi Hằng. Anh lẻn vào đây để cứu cô ra. Thiên Thiên trà trộn vào đám nhạc công để trốn ra. Cùng với sự giúp đỡ của người hầu cuối cùng cô cũng trốn thoát. Thiên Thiên cảm ơn Bùi Hằng vì đã làm đến mức này để giúp cô. Trên đường bỏ trốn Thiên Thiên được quản gia của Lâm Thất gọi đến phủ. Ông gọi Thiên Thiên đến để cảm ơn cô. Dù Lâm Thất đã chết nhưng gia đình họ vẫn rất biết ơn cô vì đã quan tâm tới Lâm Thất. Đúng lúc đó lại có người gửi một hộp gỗ đến. Bên trong là lệnh bài Thiên Thiên đã đưa cho Lâm Thất cùng một bức thư báo bình an. Biết tin Lâm Thất vẫn còn sống, cô lại suy nghĩ lại mọi việc. Cô nghĩ mình có thể thay đổi số phận cứu sống Hàn Thước. Nghĩ vậy cô liền đòi trở về phủ Nguyệt Ly. Bùi Hằng mất công mất sức, không ngại nguy hiểm để vào cứu cô ra, giờ cô lại khăng khăng đòi vào. Lúc này Hàn Thước đang đến chỗ thành chủ để hỏi về việc lấy dấu ấn, nhưng bà lại nói nếu anh động đến bà hay bà có mệnh hệ gì Thiên Thiên cũng không để yên cho anh. Anh nghe vậy cũng chẳng làm gì được bà ngoài việc cho người trông chừng kỹ hơn. Thiên Thiên trà trộn vào nhóm nhạc công quay trở về phủ. Vừa vào trong phòng cô lại căn dặn họ phải nói với Hàn Thước rằng cô không vui. Chưa kịp nói xong thì Hàn Thước đi vào. Thấy cô đã thay đồ anh đoán cô chuẩn bị ra ngoài. Sau khi hỏi cô thì anh cũng biết cô đã đi và cũng đã quay về. Hàn Thước lại hỏi có liên quan đến Bùi Hằng không thì Thiên Thiên nhất quyết nói không phải. Sau đó cô khuyên anh bớt nóng. Anh lôi cô vào phòng nói anh đã yêu thương cô, trân trọng cô nhưng cô chỉ lợi dụng anh. Nếu gạo đã nấu thành cơm thì cô có mà chạy đàng trời. Cô bình tĩnh lấy đơn ly hôn trong người ra xé thành nhiều mảnh rồi nằm ngoan ngoãn trên giường. Đã vậy Thiên Thiên còn nói nếu anh muốn thì cứ làm đi. Hàn Thước không những không làm mà còn trách cô không có liêm sỉ, tự chà đạp bản thân. Anh còn nói từ mai trở đi cô phải làm hết mọi việc trong nhà và kêu cô đến hầu hạ anh. Sau đó Hàn Thước quay trở về nói chuyện với Sở Sở. Thiên Thiên sang đúng lúc hai người đang bàn chuyện bên trong. Cô tính đứng ngoài nghe lén thì Hàn Thước lại gọi cô vào. Hàn Thước bắt đầu nói nhăng nói cuội. Anh nói anh sẽ làm mọi thứ theo ý của Sở Sở, còn khen cô tốt bụng các thứ. Thiên Thiên ngồi rót trà thấy thế tức giận rời đi. Sở Sở hỏi lại chuyện vừa nãy, biết Hàn Thước chỉ diễn cho Thiên Thiên xem thì cô cũng tức giận rời đi. Thiên Thiên vừa về tới phòng lại bị người của Hàn Thước sang gọi tới thay quần áo cho anh. Khi thay áo cho anh, cô cố tình siết chặt nịt bụng khiến anh khó thở. Đã thế còn rót trà nóng cho anh uống. Khi anh hỏi cô trêu tức anh sao, cô lại hồn nhiên nói cô sợ anh còn chẳng hết chứ làm gì dám trêu tức anh. Anh đe dọa nếu cô có chết cũng phải chết trong tay anh rồi kêu cô đi ủi quần áo. Cô cũng nghe theo lời anh nhưng lóng ngóng không biết ủi còn khiến tay bị bỏng. Sở Sở lại hỏi Hàn Thước mềm lòng rồi sao, nhưng anh không trả lời đúng trọng tâm mà chỉ nói anh sẽ thực hiện đúng giao kèo. Không hiểu sao Bùi Hằng cũng biết tin Thiên Thiên bị bỏng liền chạy tới phủ của Hàn Thước kêu la. Đúng lúc Hàn Thước về tới, anh liền đấm Hàn Thước nhưng Hàn Thước nhẹ nhàng né được khiến anh ngã xuống đất. Quê ơi là quê. Bùi Hằng lại trách Hàn Thước không yêu Thiên Thiên, nhẫn tâm để cô làm mấy việc đó khiến cô bị bỏng. Nghe tin cô bị bỏng Hàn Thước vội chạy vào xem, thấy cô ôm tay băng bó nằm khóc lóc, anh liền nhấc lên xem, miệng vẫn không quên trách cô vì sao không nói cho anh mà lại kể cho Bùi Hằng. Thiên Thiên liền nói anh đâu có quan tâm cô, nói với anh có tích sự gì, hơn nữa cô không nói cho Bùi Hằng biết. Hàn Thước dặn cô nghỉ ngơi và bôi thuốc đầy đủ rồi rời đi. Thiên Thiên kéo áo Hàn Thước mong anh ở lại với mình. Anh cũng ở lại với cô thật nhưng lại để cô nằm dưới đất. Đêm đến Thiên Thiên lại bò dậy hỏi Hàn Thước ngủ chưa. Thấy anh không trả lời cô lại luôn miệng nói xin lỗi anh. Sáng hôm sau thức dậy cô lại đang ôm lấy anh nằm ngủ ngon lành. Khi cô tỉnh dậy anh cũng tận tình bôi thuốc cho cô. Anh hứa sau này sẽ đưa cô về thành Huyền Hổ. Thiên Thiên nói anh đưa cô đi đâu cũng được nhưng hãy bỏ qua cho thành Hoa Viên. Hàn Thước nhất định không chịu từ bỏ rồi tức giận rời đi. Bùi Hằng về phủ nghĩ cách cứu Thiên Thiên. Nhìn thấy chân dung của mẹ, anh quyết định dùng danh nghĩa của mẹ để điều động binh lính. Anh cho người hầu chuẩn bị đồ đạc đến chỗ Sở Sở trộm hoa phù. Sau đó anh đứng sau tủ đồ quan sát. Nghe tin có người muốn trộm hoa phù, Sở Sở liền quay lại kiểm tra vị trí cất giấu. Thấy hoa phù còn nguyên, cô yên tâm cất lại rồi rời đi. Sở Sở vừa rời đi Bùi Hằng liền đi tới lấy hoa phù. Sau đó anh đi tới chỗ binh lính, bọn lính còn cầm kiếm chĩa vào người anh. Thấy vậy Bùi Hằng liền lấy ra hoa phù kêu binh lính đi cứu thành chủ.
Đám lính thấy Hoa Phù nhưng vẫn cười cợt nói vì sao họ phải nghe một nam nhân. Bùi Hằng liền rút kiếm chém chết một tên. Mấy tên lính còn lại thấy vậy cũng sợ hãi quỳ xuống nghe theo lệnh của anh. Thiên Thiên định ra ngoài nhưng hai tên lính đã chặn lại không cho cô ra. Cô vừa quay vào thì một tên bị mũi tên bắn trúng, còn một tên bị Bùi Hằng rút kiếm chém chết. Cô mở cửa ra xem thì vô cùng bất ngờ với Bùi Hằng lúc này. Tay vừa chém người vẫn còn run bần bật, mặt thì căng cứng bất động. Cô xin lỗi anh nhưng anh lại nói muốn bảo vệ cô thì anh phải giành lấy quyền lực. Thế trận bắt đầu thay đổi. Bùi Hằng đã cầm kiếm lên để giúp Thiên Thiên. Sở Sở mang một bản truyền ngôi giả đến bắt thành chủ đóng dấu và đọc trước toàn dân. Thành chủ đọc lại bản tấu nhưng cảm thấy cô không xứng đáng. Bà lại lấy ra con dấu bị vỡ mất một góc nhỏ. Chính Sở Sở đã làm vỡ con dấu này. Bà trách năm xưa bà đã không phạt cô thật nặng để bây giờ cô dám làm chuyện như thế này. Thấy mẹ đứng nói lải nhải lâu quá, Sở Sở liền tiến tới cướp lấy con dấu từ tay bà. Cô còn cho lính kề kiếm vào cổ người hầu thân cận nhất của bà. Khi cô và thành chủ đang giằng co con dấu thì Tô Tử Anh vào báo cáo người của Hàn Thước đã bao vây toàn bộ thành. Thành chủ liền trách cô dẫn sói vào nhà. Sở Sở chạy ra trách Hàn Thước vì sao lại phải bội cô. Hàn Thước thản nhiên đáp chỉ tại cô quá tin người. Hàn Thước và Sở Sở lại bắt đầu một đấu một. Vẫn như mọi lần, Sở Sở căn bản không phải đối thủ của anh. Cô nhanh chóng bị anh đánh ngã. Khi anh định chém cô một nhát thì Tô Tử Anh lao ra đỡ, nhưng hắn cũng nhanh chóng bị Hàn Thước đánh bại. Đang định chém thêm phát nữa thì Bùi Hằng và Thiên Thiên chạy đến. Lúc này Sở Sở vẫn trách Bùi Hằng to gan dám trộm Hoa Phù. Bùi Hằng chỉ nói anh có trách nhiệm bảo vệ thành. Hàn Thước nói giữa anh và mẹ cuối cùng Thiên Thiên vẫn chọn mẹ. Thiên Thiên liền giải thích hai chuyện này không hề giống nhau. Sau khi nghe tin Mạnh Quá cũng đang đến, Hàn Thước biết anh sẽ không đối phó được. Sở Sở định một nhát đâm chết Thiên Thiên nhưng may thay Hàn Thước đã cứu cô và kéo cô chạy đi. Thành chủ cũng đi ra kêu người bắt Sở Sở lại. Thiên Thiên cũng khuyên Hàn Thước nên từ bỏ. Thành chủ và Bùi Hằng nói chuyện. Bùi Hằng khuyên thành chủ miễn tội cho Sở Sở vì biết cô là con của Bùi Ti Quân. Sau đó anh đẩy hết tội lên người Hàn Thước. Chỉ cần giết Hàn Thước thì mọi người cũng hết bàn tán. Thành chủ nghe vậy cũng thấy hợp lý nên đồng ý. Thiên Thiên đến nhà lao gặp Hàn Thước nhưng anh đã không còn tin lời của cô nữa. Cô vẫn muốn cứu anh nhưng anh lại nói cô không hiểu anh. Cô rút dây áo anh ra, anh cũng vô cùng bất ngờ. Sau đó hai người làm gì thì ai cũng biết. Hôm sau Hàn Thước được đưa ra pháp trường. Thiên Thiên chạy lên chỗ mẹ xin miễn chết cho anh nhưng bà không đồng ý. Cô nhấc tay áo lên cho mẹ nhìn thấy vết thủ cung sa trên tay cô đã biến mất để chứng tỏ cô đã là người của anh. Nhưng thành chủ vẫn một mực hành quyết. Thiên Thiên chạy lên chỗ anh rút ra một con dao rồi tự đâm vào mình. Máu chảy xuống, mọi người vô cùng bất ngờ. Thành chủ thấy vậy cũng lảo đảo. Hàn Thước thì kêu gào thảm thiết. Bùi Hằng chạy lên đỡ cô nhưng cô đã nằm bất động. Thiên Thiên đã chết sao? Không hề nha, cô mà chết thì có mà hết phim, đạo diễn chưa cho cô chết được. Tang lễ của cô vẫn được tổ chức. Ủa alo, sao vậy ta? Hàn Thước chỉ quỳ trước quan tài của cô cũng không khóc lóc hay gì cả. Bùi Hằng lại đến bên quan tài cô khóc lóc thảm thiết. Anh không ngờ cô nặng tình với Hàn Thước như vậy. Anh tự trách bản thân đã khuyên thành chủ đẩy hết tội lên người Hàn Thước. Anh còn nói đã để cô đợi rất lâu rồi vẫn không chịu chấp nhận hôn ước của hai người. Bùi Hằng nói tất cả lỗi đều là của anh. Anh còn hứa sẽ không để cô đi một mình. Nói xong anh định lao đầu vào quan tài nhưng Hàn Thước đã cản lại. Thiên Thiên cũng từ trong quan tài ngồi dậy. Cô nói chuyện riêng với Bùi Hằng. Hai người hứa với nhau sẽ không luyến tiếc nhau nữa. Sở Sở đến thấy Bùi Hằng không khóc cũng có chút nghi ngờ. Sau đó cô kêu Tô Tử Anh đi chuẩn bị thứ gì đó. Thành chủ đi tới quan tài của Thiên Thiên khóc lóc thảm thiết. Sở Sở nghi ngờ nên đã nói ra đủ cách từ bơm thủy ngân đến thiêu ngạt khí để cho cô chết thật. Sở Sở còn định mở nắp quan tài ra để kiểm tra nhưng Hàn Thước ngăn lại. Hai người đẩy qua đẩy lại nắp quan tài khiến nó không có khe hở. Mẹ cô lại đến khóc lóc rồi đẩy nắp ra một khe nhỏ cho cô thở. Bà còn dặn Hàn Thước phải đối xử tốt với cô. Chắc bà cũng biết hết mọi chuyện rồi. Về phòng thành chủ cũng nói bà đã biết hết mọi chuyện. May mà có bà che đậy không thì đã bị lộ hết rồi. Bà còn nói làm như vậy không biết nói cô có giận bà không. Sở Sở vẫn chưa hết nghi ngờ về cái chết của Thiên Thiên. Cô sai Tô Tử Anh đi lấy lại Hoa Phù từ tay Bùi Hằng và biến Thiên Thiên từ chết giả thành chết thật. Tô Tử Anh nghĩ để Bùi Hằng giữ Hoa Phù cũng được, nhưng nghe Sở Sở nói sẽ cho hắn làm phó tướng kỳ lại nhanh chóng đi làm. Thiên Thiên được đưa vào trong rừng thì bị tên Tô Tử Anh chặn đường kề kiếm vào cổ. Không ngờ Lâm Thất từ đâu ra tay cứu cô. Thiên Thiên cảm ơn Lâm Thất nhưng Lâm Thất vẫn tỏ thái độ mình chỉ đến để thắp hương cho cô. Lâm Thất còn đi cùng một người ở thành Huyền Hổ, nói chuyện cũng biết hai người đã thành thân. Thiên Thiên sợ tỷ tỷ sẽ không để yên cho mình. Hàn Thước lại nói anh sẽ đưa cô đến thành Huyền Hổ cùng với anh. Anh sẽ nói với mọi người rằng chuyện ở Hoa Viên không liên quan đến cô. Thiên Thiên rủ Lâm Thất cùng về thành Huyền Hổ nhưng Lâm Thất vẫn còn ra giá. Thiên Thiên không những tha tội chết không giết Tô Tử Anh mà còn thả hắn đi. Bùi Hằng biết tin Sở Sở cho người truy sát Thiên Thiên liền chạy tới trách cô. Sở Sở không những không hối lỗi mà còn cảnh cáo sẽ lấy lại Hoa Phù từ tay anh. Trên đường tới thành Huyền Hổ, Thiên Thiên vẫn nuối tiếc quay đầu nhìn lại thành của mình. Hàn Thước ở bên cạnh an ủi trêu đùa khiến cô vơi đi nỗi buồn. Hai người tới dừng chân ở một quán trọ, gặp được ba vị tiên sinh kể chuyện Thiên Thiên rất vui. Bốn người ngồi tâm sự với nhau. Mọi người đã biết hết cam, táo, chuối là ai, nhưng họ không hiểu sao Thiên Thiên lại biết nhiều chuyện bí mật như vậy. Thiên Thiên nói cô là người ở ngoài đời thực viết lên câu chuyện này. Hàn Thước đứng một bên đã nghe hết mọi chuyện. Anh không tin vào sự thật quay người bỏ đi. Thiên Thiên thấy vậy cũng chạy theo. Hai người đuổi nhau vào trong rừng. Đuổi mãi mà anh không chịu dừng lại nhưng khi cô giả vờ bị đau chân thì anh dừng lại thật. Hai người cũng nói hết mọi chuyện với nhau.
Anh cũng hiểu được những điều mà cô làm. Hai người lại nô đùa mà chẳng hiểu nô đùa kiểu gì đến tận tối. Cô nói với anh về thân phận thực sự của mình. Anh lại hỏi Bùi Hằng có biết điều này không và kết chuyện ra sao. Nghe cô giải thích mọi điều xong anh lại sợ cô rời đi. Cô thấy anh buồn hẳn đi thì anh lại nói sau này sẽ thuê 300 thê thiếp về sống vui vẻ. Cô bảo một năm 365 ngày nên 65 ngày còn lại anh hãy cho cô. Anh lại bất ngờ nói những lời vừa rồi chỉ là lời nói gió bay và hứa yêu cô cả đời. Hôm sau anh tự tay dắt ngựa chở cô về thành Huyền Hổ. Thiên Thiên thấy không ổn liền hỏi lại cho chắc nhưng anh vẫn nói sẽ ổn. Mọi người trong thành đều náo nhiệt đón chào anh trở về. Thiên Thiên được đưa tới gặp mẫu thân của anh trước. Có một đám người cũng ngồi đấy. Cô có ý chào hỏi nhưng ai cũng làm ngơ cô. Ngay cả Lâm Thất cũng không quan tâm lời cô nói. Cô thấy ở đây là thành Huyền Hổ nên có lẽ có lý do mọi người mới như thế. Đến lúc phu nhân vào cô cũng đứng theo mọi người để chào. Khi cô định dùng đũa thì được người hầu nhắc phải mời mẹ chồng ăn trước. Hơn nữa cô cũng nên bóc cua cho bà. Mọi người ngồi bên cạnh thì cứ đồn thổi về cô. Bọn họ cho cô là rốt đặc cán mai. Cô đưa con cua bóc xong cho mẹ chồng thì được khen là giỏi. Bà còn hỏi cô về sở thích của cô. Cô lại kể hơi lố về bản thân khiến Lâm Thất ngồi đấy cũng phải phì cười. Nhưng mà Lâm Thất chẳng biết giữ mồm giữ miệng gì cả. Lâm Thất còn nói cả việc cô thường xuyên giáo ti phường khiến cả cô và mẹ chồng đều khó xử. Hàn Thước bên này cũng chẳng yên ổn. Anh bị phụ thân trách móc đủ thứ. Thiên Thiên bực bội định thu dọn đồ đạc quay về Hoa Viên. Nhưng đâu có dễ, cô bị bắt chép phạt xong mới được về. Hàn Thước thấy cô ấm ức thì nói anh sẽ chép thay cô. Anh còn tự tay rửa chân cho cô. Thiên Thiên thấy anh tốt như vậy cũng chẳng muốn về nữa. Bên này hai ông bà già của anh cũng đang ngâm chân nhưng mà là bà ngâm chân cho ông. Ông nghe thấy Hàn Thước rửa chân cho Thiên Thiên thì tức điên người dẫm chân xuống nước làm nước bắn lên người bà. Bà tức giận đổ thêm nước nóng vào chậu rồi nắm lấy chân ông nhấn vào. Nước nóng nhưng ông cũng chẳng dám kêu. Ông cũng rén nóc nhà rồi. Ở Hoa Viên Sở Sở không chịu ngồi yên. Cô chạy đến chỗ thành chủ thì cũng chẳng được tiếp. Chạy đến doanh trại thì bị Bùi Hằng đuổi. Cô vẫn ngoan cố hỏi đám lính nghe lời ai thì đám lính lại cúi đầu tuân lệnh Bùi Hằng. Sở Sở tức điên bỏ đi. Thiên Thiên được mấy bà vợ của mấy ông quan hỏi cách để điều khiển chồng. Cô dạy bọn họ phải biết nhường nhịn nhau thì họ lại hiểu là phải biết tức giận, làm nũng. Cô đành bảo họ lấy giấy bút ra ghi lại. Không ngờ cô lại trở thành một chuyên viên tư vấn như vậy. Vợ của thành chủ đứng ngoài cũng nghe thấy nhưng không đi vào. Đến khi dùng bữa Hàn Thước lại gắp thức ăn cho Thiên Thiên. Thành chủ thấy thế không vừa mắt liền gọi anh dậy mời rượu. Ngồi xuống anh lại gắp thức ăn cho cô. Thấy thế ông liền hỏi Thiên Thiên cách để thành Hoa Viên và thành Huyền Hổ làm hòa. Thiên Thiên cũng không chần chừ mà đứng lên trả lời. Khi cô hỏi trong nhà ai sẽ làm việc nhà thì mọi người đồng thanh đáp một chữ vợ. Cô lại hỏi xem mấy ông ở đây đã bao giờ cảm ơn vợ chưa thì chẳng ai nói gì. Thành chủ thấy cô trả lời sắc bén lại hỏi cô vì sao dân số giảm. Cô điềm nhiên trả lời do mọi người ly hôn quá nhiều. Hàn Thước cũng tán thành với ý kiến của cô. Cô gợi ý để cho người của thành Hoa Viên và thành Huyền Hổ lấy nhau. Cô còn mang cả mấy người hầu vào giới thiệu giống như buôn bán hàng hóa vậy. Về Hoa Viên, Sở Sở tới gặp mẫu thân thì bị tịch thu kiếm. Thấy bà đã thay hết lính, Sở Sở nhận ra bà đã đề phòng cô. Bà cho mang vào một tên lính của cô và nói đã biết hết chuyện của Thiên Thiên. Bà tức giận chửi mắng cô. Phí công bà đã nuôi dạy cô như con đẻ. Sở Sở ngạc nhiên hỏi cô không phải con ruột của thành chủ sao? Thành chủ chỉ đưa cô một tờ giấy. Biết được thân phận thực sự của mình, Sở Sở bật khóc nức nở. Sau khi biết thân phận thực sự của mình, Sở Sở vội chạy đến tông từ đường. Cô quỳ lạy trước bài vị của mẹ đẻ mà chất vấn. Cô trách sao mọi người không cho cô biết thân phận thật sự của mình sớm hơn để cô không phải tranh giành đấu đá. Bùi Hằng cũng đến an ủi cô. Thiên Thiên được mẹ chồng dẫn đi tặng quà. Bà tặng cô vải vóc trang sức mà cô lại đi cầm lên cây chùy của bà. Cô cũng biết ngày xưa bà đã cầm quân đánh trận. Sau đó hai mẹ con ngồi tâm sự. Bà họ Hoa trước đây từng thay cha cầm quân đi đánh trận. Cô hỏi bà không tiếc sao thì bà bảo bà yêu chồng bà hơn. Bà muốn có một gia đình trọn vẹn. Cả văn và võ đều là bà dạy cho Hàn Thước. Cô khuyên mẹ chồng hãy dẫn binh đánh trận như ngày xưa, nhưng bà vẫn sợ sẽ không cân bằng được giữa gia đình và sự nghiệp. Cô bảo bà hãy sống như nữ nhân của Hoa Viên nhưng bà lại nói nữ nhân Huyền Hổ cũng như nam nhân Hoa Viên chẳng làm được gì. Cô lại nói trong một gia đình thì trọng trách không phải của một người. Không biết bà có suy nghĩ lại hay không? Sở Sở đã nhận ra thân phận thực sự của mình, nhận ra Ti Quân vốn là của mình nên đã đến chỗ Bùi Hằng. Cô đưa ra giấy xác nhận mình là con gái của Bùi Ti Quân. Binh lính nhìn thấy tờ giấy cũng lấy lại hoa phù ở chỗ anh rồi cho người dẫn anh về. Cô cho người gửi thư tới thành Huyền Hổ để trao đổi Thiên Thiên lấy quặng thạch. Tối đến cô đến gặp thành chủ. Bà nói sao cô phải nói ra thân phận của mình, cô không muốn làm thành chủ sao? Cô nói không muốn làm. Cô muốn cho Thiên Thiên thấy Thiên Thiên đã thua cô. Thiên Thiên và Hàn Thước cũng nhận được thông báo. Cô tính trở về Hoa Viên nhưng Hàn Thước muốn đến hỏi phụ thân trước. Phụ thân anh hỏi cô ở đây có vui không? Tưởng rằng ông sẽ giữ cô lại nhưng ông lại để cho cô trở về. Ông còn cho rằng tất cả rắc rối đều do cô gây ra. Cô cũng không chịu thua liền cãi tay đôi với ông. Ông lại chê một người phụ nữ ra chiến trường chẳng khác nào trò cười. Nghe thấy vậy vợ ông không chịu nổi nữa liền xung phong cầm quân đánh trận. Bà lấy lại huyền phù từ tay binh lính rồi đòi ra trận. Ông dọa sẽ ly hôn với bà nhưng bà lại lấy đơn ly hôn ra trước khiến ông ngớ cả người. Thiên Thiên cũng cảm ơn mẹ chồng. Thiên Thiên và Lâm Thất đang đi dạo phố thì nhìn thấy thông báo thành Huyền Hổ cấm phụ nữ không được học hành, không được ăn mặc lố lăng và mọi chuyện đều phải nghe theo đàn ông. Ở thành Hoa Viên cũng chẳng khác. Sở Sở ban ra những lệnh cấm tương tự khiến mọi người bàn tán xôn xao. Bùi Hằng cũng xem được, anh liền đến hỏi Sở Sở và cho rằng Thiên Thiên mới đúng.
Sở Sở nghe thấy cái tên Thiên Thiên càng tức giận. Thiên Thiên chuẩn bị về Hoa Viên nên cũng thả Tô Tử Anh ra. Hắn không hiểu vì sao cô lại thả hắn đi. Thiên Thiên muốn hắn ở lại Huyền Hổ mà tung hoành vì Hoa Viên lúc này đã không có chỗ cho nam nhân. Hắn vẫn không tin Sở Sở làm như vậy. Thiên Thiên liền lấy ra tờ lệnh cấm của thành Hoa Viên. Tô Tử Anh đọc xong cũng muốn ở lại với Thiên Thiên. Hai cha con Hàn Thước cũng gặp nhau để tâm sự. Anh hỏi cha vì sao lại cưới mẹ thì được ông kể về thời xưa của bà, nhưng bây giờ ông thấy bà không còn như trước nữa. Ông cho rằng Thiên Thiên đã dụ dỗ bà. Hàn Thước hỏi ngược lại xem cha đã ép mẹ quá đáng như thế nào. Nhìn cây hoa trước thềm anh hỏi cha sao không trồng trong nhà. Cha lại nói nếu trồng trong nhà sao cây phát triển được. Nghĩ lại ông bỗng nhận ra cây hoa này cũng giống như vợ mình. Hàn Thước và mẹ cũng tập hợp binh lính để chuẩn bị xuất trận. Cha anh vẫn đứng ngoài chứ không ra mặt nói gì. Sở Sở đứng trên thành nghe được tin thành Huyền Hổ tiến quân đánh vẫn cho rằng Hàn Thước bị Thiên Thiên mê hoặc. Tên lính lại lên báo đại quận chúa đã đến chỗ Thiên Thiên. Nghe thấy cái tên Thiên Thiên cô liền tát tên lính một cái rõ mạnh. Quả thật Nguyên Nguyên đã đến chỗ Thiên Thiên theo một con đường bí mật. Biết tin tất cả mọi người đều đã bị bắt nhốt, Hàn Thước cho rằng đánh bom cả thành là xong, nhưng Thiên Thiên không muốn ảnh hưởng đến nhân dân. Tô Tử Anh liền đưa ra kế giả vờ bắt được cô mang về. Cô cũng thấy kế này hợp lý nên đã đồng ý. Hai ông bà già nhà Hàn Thước cũng đi theo. Tô Tử Anh cưỡi ngựa trói Thiên Thiên trở về, còn Hàn Thước giả vờ đuổi theo sau. Tô Tử Anh dễ dàng vào trong thành. Hàn Thước cùng cha mẹ cũng đi theo lối bí mật vào trong thành. Sau đó anh cùng tên người hầu và cha mẹ chia nhau ra hành động. Anh và tên người hầu trà trộn vào nhóm người áp giải Thiên Thiên, còn cha mẹ anh lén lút tìm cái gì đó. Đang lúc căng thẳng ông lại lấy hoa tặng bà nhưng bà liền vứt đi. Đi qua một căn phòng đang hé mở cửa, ông lại đẩy cửa ra. Một đám lính lao ra kề kiếm vào cổ hai người. Đúng là ăn hại mà. Hai ông bà được đưa đến chỗ thành chủ thành Hoa Viên. Ông bắt đầu nói rông dài nhưng bà đã ngăn lại. Mấy người bàn về chuyện của Hàn Thước và Thiên Thiên, sau đó quyết định nếu đẻ con trai thì lấy họ Hàn, còn nếu đẻ con gái thì lấy họ Trần. Bùi Hằng cũng nghe được tin Thiên Thiên đã quay về. Anh không biết cô sẽ làm gì. Thiên Thiên được đưa đến chỗ của Sở Sở. Tô Tử Anh bỗng rút dao kề vào cổ Sở Sở nhưng đám lính cũng hành động rút kiếm sẵn sàng chiến đấu. Đám lính vẫn đứng ngoài chưa dám đánh. Hai chị em bắt đầu tranh cãi với nhau. Sau một hồi tranh cãi, đám lính quyết định nghe theo lời Thiên Thiên, quay kiếm về phía Sở Sở. Sở Sở đã bị bọn lính quay lưng, Bùi Hằng còn dẫn thêm binh lính đến bao vây, nhưng Sở Sở vẫn không chịu khuất phục. Cô lao đến đòi đổi mạng với Thiên Thiên nhưng Hàn Thước lại lao ra đỡ cho người anh yêu, nhát kiếm đâm vào chính giữa người, máu chảy ra, anh nằm xuống. Thiên Thiên gào thét trong vô vọng. Cô chạy đến chỗ mấy ông bà già thì mấy ông bà đang chơi tung xúc xắc. Khi cô nói Hàn Thước bị trọng thương, mọi người mới kéo đến phòng của anh. Nguyên Nguyên đã sơ cứu vết thương cho anh. Nghe nói không trúng tim, cô tưởng đã thay đổi được vận mệnh, nhưng Nguyên Nguyên lại nói anh bị đâm trúng phổi, không còn sống lâu nữa. Thiên Thiên lại ôm lấy Hàn Thước vừa khóc vừa nói không hối hận khi đã yêu anh. Anh an ủi cô đừng đau lòng vì mọi chuyện đều do số trời sắp đặt. Anh đỡ nhát kiếm kia cho cô là quyết định của bản thân anh. Hàn Thước hy vọng Thiên Thiên hãy coi đây chỉ là một giấc mơ và mạnh mẽ đứng lên làm thành chủ. Thiên Thiên ra ngoài xin lỗi cha mẹ anh, sau đó hai người cũng vào trong thăm anh. Thiên Thiên đứng ngoài bịt miệng khóc không thành tiếng. Thiên Thiên một mình đứng trên cổng thành trầm ngâm. Bùi Hằng vốn định đến lau nước mắt cho cô nhưng rồi chỉ đưa cô chiếc khăn. Anh hỏi cô sẽ xử lý Sở Sở như thế nào thì cô không trả lời. Cô đến nhà giam gặp Sở Sở còn mang cả thức ăn theo. Sở Sở hỏi thăm Hàn Thước, cô nói cô đã đâm lệch để không trúng tim. Thiên Thiên vẫn không nói rõ tình hình của anh. Sở Sở vẫn nghĩ Thiên Thiên vui sướng vì có tất cả nhưng đâu có biết cô đang đau lòng vì sắp mất anh. Thiên Thiên thấy tỷ tỷ muốn có được mọi thứ như thế cũng nói sẽ xin mẹ làm lễ ban chức thành chủ cho cô. Thành chủ nói cả Nguyên Nguyên, Thiên Thiên và Sở Sở đều có cơ hội làm thành chủ. Thời khắc đăng quang của ai trên trời có dị tượng thì người đó sẽ được làm. Hàn Thước nghe Thiên Thiên định nhường chức thành chủ cho Sở Sở thì dặn cô nhất định phải làm thành chủ. Cô sợ mất anh nên không muốn làm, nhưng rồi vì anh nên cô cũng chịu đi thay quần áo để làm lễ đăng quang. Sở Sở lên trước, cô vừa thắp nhang thì mây đen kéo tới, trời nổi gió lớn. Cô sợ hãi khua tay múa chân, mây đen cũng bay đi. Đến lượt Nguyên Nguyên, cô cố gắng đi lên mà không cần xe lăn. Tô Mộc cũng tới đỡ cô đi lên. Trời hiền hòa trong xanh. Cô nhìn lại cả hành trình của mình như nói với mọi người rằng cô đã làm được. Tất cả đều là nhờ có Tô Mộc. Sau đó hai người nhìn lên thành chủ như muốn được chúc phúc. Hàn Thước nghe thấy đã sắp đến lượt Thiên Thiên cũng đòi tới xem dù bệnh tình đang rất nặng. Khi chuẩn bị tới lượt Thiên Thiên thì mọi người bắt đầu xì xào bàn tán. Thiên Thiên cũng không muốn lên thắp hương vì cô thấy việc này không cần thiết. Một thành chủ chỉ cần rộng lượng và biết quan tâm đến bách tính muôn dân là được. Thiên Thiên đứng dưới không chịu đi. Lúc này Hàn Thước bỗng xuất hiện trên lễ đài. Anh gọi cô lên nhưng không đứng vững liền ngã lăn xuống thềm. Cô thấy anh ngã như thế cũng xót liền chạy lên chỗ anh. Bầu trời bỗng nhiên đổi sắc, mây cát tường xuất hiện. Lúc này bầu trời nhuộm một màu vàng cam lấp lánh. Dị tượng mà mọi người nói đến đã xuất hiện. Tất cả cúi đầu tạ ơn trời đất. Lúc này Hàn Thước nói Thiên Thiên hãy trở về thế giới của mình đi. Thiên Thiên muốn đưa anh về phòng liền kêu người đỡ anh. Bỗng người cô bắt đầu nhòe dần. Cô chỉ kịp đưa tay lên má anh rồi biến mất. Thiên Thiên tỉnh dậy là Tiểu Thiên. Cô đã trở về thế giới thực. Nhìn ngắm lại mọi thứ cô không tin đó chỉ là một giấc mơ. Trên điện thoại xuất hiện hình ảnh của thầy Hàn. Người này có ngoại hình giống y hệt Hàn Thước. Trong lòng Thiên Thiên tràn ngập sự nuối tiếc. Đúng lúc này biên kịch cũng gọi Thiên Thiên để đòi kịch bản. Cô liền nói cô muốn rời hạn nộp kịch bản một chút. Biên kịch lại nói không sao, bởi vì thầy Hàn bị tai nạn giao thông, phổi đang bị thương nên 3 tháng nữa mới quay được. Cô nghe thầy Hàn bị tai nạn liền thay quần áo chạy đến bệnh viện thăm anh.
Cô bước vào phòng bệnh, hai người nhìn nhau nhưng vẫn còn dè chừng cái gì đó. Cô hỏi dò anh rằng anh có biết Hàn Thức không thì anh lại biết không biết gì về cam hay cái gì hết. Sau đó anh nói cô lậm kịch bản ít thôi. Thiên Thiên tức núi nói hóa ra anh không phải Hàn Thức rồi quay người rời đi. Ra tới cửa cô mới nhận ra trong kịch bản cô không nói gì đến cam nên lại chạy ngược vào phòng. Anh cũng nói anh đã sợ lắm rồi. Anh chỉ coi đó là một giấc mơ dài nên mong cô tha cho anh. Cô nói anh ngu ngốc rồi nhảy vào ôm anh. Hai người ôm nhau như người yêu lâu ngày không gặp nhau. Cả hai phát cơm chó nhưng chẳng có ai ăn. Bọn nhà báo cũng đến bệnh viện muốn phỏng vấn anh. Nhìn thấy hai người đang ôm nhau, máy ảnh từ mọi phía nhao nhao chụp lại. Anh vội lấy chăn che cho hai người. Về tới nhà Thiên Thiên cũng sửa lại kịch bản. Cô viết lại một cái kết có hậu hơn bao giờ hết. Cuối cùng cũng hết phim rồi. Mong những người đang xem cũng kiếm được một tình yêu đẹp giống như nam nữ chính nha. Tôi cũng mong có được một giấc mơ như vậy thôi. Nằm mơ mà có được bồ thì ai chả muốn. Nếu thích bộ phim này hãy nhấn like và follow kênh của chúng tôi để ủng hộ kênh nha các bác. Xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo. Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.